năng lực combat, hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Một hành trình mới, một sứ mệnh cao cả. Cả khoa học cũng không thể chứng minh khối óc của con người. Họ, những con người phi thường đã dệt nên một câu chuyện đẹp về một bộ não tối cường. Tôi không nghĩ là một người bình thường lại có thể có được những cái khả năng như vậy. 74 màu vàng, 06 màu đỏ, 73 màu vàng. Đôi khi có những điều mà người ta không tin dù đó là sự thật. Đây thực sự là một cái sàn diễn thời trang của các cái bộ não mà chúng ta sẽ rất hiếm gặp trong cuộc đời này. Hôm nay, người khiêu chiến sẽ chinh phục những thử thách nào đầy cam go. Bây giờ em muốn đổi cái cách thách thức đi. Chu Thành thắp con đọc ngược lại. Tường đánh 10 nốt nhạc cùng một lúc, em đọc được tên với 10 nốt nhạc đó. Tất cả sẽ có trong chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Chân thành xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Và trí tuệ Việt Nam ơi, các bạn đang ở đâu? Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi do DID TV thực hiện. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Và chương trình được tài trợ độc quyền bởi nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực combat, hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Và xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apas Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và để tìm kiếm những tài năng, những trí tuệ của Việt Nam, dĩ nhiên không thể không kể đến thành phần ban giám khảo của chương trình. Xin giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam. Xin được giới thiệu ca sĩ Tóc Tiên. Người dẫn chương trình nhà báo Lại Văn Sâm. Và giám khảo khách mời của tuần này thưa quý vị, ca nhạc sĩ Vũ Cát Tường, đạo diễn Việt Tú. Vâng thưa quý vị, và họ là giám khảo của Siêu trí tuệ Việt Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nhân vật đặc biệt đầu tiên trong chương trình. Và để xem nhân vật này sẽ mang đến cho chúng ta biệt tài gì, chúng ta cùng theo dõi đoạn video clip sau. Giải thưởng của em thì cũng khá là nhiều, thế mà đếm được thì cũng khó chứ. Nhưng mà khi mà em nhận được giải thưởng thì em vẫn cảm thấy là cái sự luyện tập, khả năng em phấn đấu đạt được cái thành tích đó thì em nghĩ đó là một điều không tưởng rồi. Tôi không thể nào nghĩ được rằng là Vinh có thể đạt được những cái kết quả như vậy. Con mình sinh ra không câm không điếc, là một cậu bé bình thường thôi. Thế đến năm 2 tuổi rưỡi thì tự nhiên là không nói nữa. Thế và đến gần 5 tuổi thì Vinh cũng vẫn không nói. Chúng tôi cũng đã đưa Vinh đi khám rất nhiều nơi và thì mọi người cũng nói rằng là Vinh cũng là một trường hợp rất là đặc biệt, cũng rất là khó khăn. Sau này lớn lên mà tự phục vụ được bản thân đã là may lắm rồi. Hai vợ chồng coi như là suy sụp, chán nản vô cùng ấy. Đi học các cái lớp mẫu giáo không tồn tại được lâu. Các cô mẫu giáo là không chịu nổi. Phải gọi bố mẹ đến và bảo là con anh chị là nó rất là khác người, đâm ra là lại phải chuyển trường khác. Loay hoay mãi, chuyển mấy trường này. Sau đấy rồi thì cũng không nhớ là có ai đấy thì cũng giới thiệu là thử cho xuống cái trường xã Đàn hay sao. Trường đấy thì họ là một cái trường chuyên biệt dạy để trẻ câm điếc. Sau một thời gian học ở đấy thì Vinh tiến bộ một cách rõ rệt. Nhưng mà cũng rất là may mắn cho chúng tôi, tức là sau đấy một thời gian thì Vinh cũng có những cái khả năng mà rất là khác thường. Vinh vẫn ước mơ là mình sẽ trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng và đi biểu diễn ở trên khắp thế giới. Chúng tôi cũng cố gắng để duy trì được cái tình yêu đối với âm nhạc của Vinh. Thì tôi nghĩ rằng là Vinh thành một con người bình thường nhưng mà trong Vinh vẫn có cái niềm đam mê đối với âm nhạc. Thế là cũng là tốt lắm. Đưa em đến con đường nghệ thuật là một điều rất là khó khăn tới bố mẹ em. Em vẫn quyết tâm em theo nó đến cùng.
Về cái việc Vinh tham gia cái siêu trí tuệ Việt Nam này, thực lòng mà nói thì cảm thấy là vô cùng là hạnh phúc, vô cùng là sung sướng. Đây là một cái khả năng chưa bao giờ Vinh thể hiện ra. Tôi nghĩ là khả năng của Vinh thì sẽ làm tốt. Thưa quý vị, mình ngồi nhìn nhau rồi mình hỏi nhau, đánh đàn thôi mà. Có gì đâu siêu trí tuệ phải không ạ? Thưa quý vị, cái điều đó dĩ nhiên với một người bình thường là chuyện bình thường. Nhưng nhìn vào cái cách bạn đánh, nhìn vào thái độ âm nhạc của bạn, với một cái con người xuất phát từ một hoàn cảnh như bạn, quý vị sẽ hiểu vì sao chúng tôi đưa bạn vào chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Bạn đừng nghĩ là đánh đàn không phải là một sự tính toán. Nó là một sự tính toán và trên cả tính toán. Và người tôi muốn nói đến, thưa quý vị, Thế Vinh. Chào em. Chào em. Em có biết anh trước đó không? Em xem nhiều chương trình của anh lắm rồi. Ôi may quá rồi. Ôi may quá rồi. Anh em biết anh rất là mừng em ạ. Anh em mình còn biết nhau nhỉ? Dạ. Anh biết là ngày xưa khi em còn nhỏ đấy, là bố mẹ phải kiểm soát rất là khó khăn thì mới có thể là nuôi em lớn khôn như thế này đúng không? Dạ. Nhưng bây giờ là khi mà đến với chương trình, là do chương trình thuyết phục em hay là thuyết phục bố mẹ để bố mẹ thuyết phục em? Chương trình thuyết phục em, nhưng mà em đã cân nhắc và suy nghĩ rất nhiều. Cân nhắc là vì cái gì? Cân nhắc vì là em không có thời gian. Để cho anh biết là em đang ở đâu? Hiện tại thì em đang là du học sinh ở Mỹ, ở trường Charlotte St. Mary's, bang Minnesota, Hoa Kỳ. Cái trường cái dạy gì vậy? Trường đấy trường đấy thì chỉ là một trường cấp 3 thôi, nhưng mà có một dự án âm nhạc cũng mới khôi phục lại, cũng cách đây mấy năm rồi. Nên trong tương lai em dự định em sẽ làm gì? Tương lai thì em dự định em sẽ trở thành một pianist. Cho anh hỏi năm nay là Vinh bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay 18 tuổi ạ. 18 tuổi. Các em la gì vậy? Các em bình tĩnh nha, hãy để cho tài năng của chúng tôi làm việc. Bây giờ cho anh hỏi nè, chắc chắn các khán giả và cả giám khảo luôn cũng sẽ đang hỏi là bây giờ Vinh thì cũng là đánh đàn thôi, thì đánh đàn như thế nào gọi là tài năng? Ngày hôm nay chúng tôi đưa ra thử thách Thị giác cảm âm. Có 50 bản phổ thuộc 2 trường phái, cổ điển và hiện đại. Giám khảo sẽ tùy chọn ra một bản phổ bất kỳ. Người khiêu chiến sẽ được cách âm hoàn toàn. Dùng thị giác cảm nhận âm thanh để đoán tên của tác phẩm, đồng thời biểu diễn lại chính xác tác phẩm đó. Đoán chính xác 2 trên 3 tác phẩm thuộc mỗi trường phái. Thử thách thành công. Có nghĩa là vậy. Đánh dạo đầu sao em không cần biết, nhưng em nhìn vô cái accord thì em biết là cái bài gì luôn. Đúng không? Tại vì nhiều người ta đánh bằng nhiều cách mà đúng không? Đúng rồi, có nhiều cách cover riêng biệt. Ok, mà chỉ cần nhìn vào tay em biết là bài đó bài gì luôn. Nhưng mà nếu nhạc pop nó cũng còn dễ em. Có cái nào thử thách hơn, nghe nó dễ sợ hơn không? Thật sự thì nhạc pop của em không phải là một thế mạnh. Em mạnh nhất về là classical. Classical luôn hả? Cổ điển hả? Em là người chơi classical thì cũng phải hơn chục năm. Hãy định đoạt xem độ khó mà thử thách bạn đưa ra là bao nhiêu. Thưa quý vị, chỉ nhìn thôi nha. Trong khoảng 30 giây đầu thôi bạn đã biết bài đó bài gì. Mời quý vị. Vũ Cát Tường cho điểm là... Cái thử thách mà chương trình đưa ra là một thử thách nâng cao hơn so với cơ bản ở trong trường. Và tôi nghĩ là những người mà chuyên nghiệp thì đây không phải là một cái thử thách khó. Huống chi là Thế Vinh đã học 10 năm rồi. Bốn điểm. Và mời ca sĩ Tóc Tiên. Bản thân Tiên thì mình luôn ngưỡng mộ những ai mà có một cái niềm đam mê một cách dữ dội cho một cái vấn đề gì đó. What? Vì sao là Tóc Tiên cho 5? Chưa đủ thuyết phục Tường. Cho anh hỏi vì sao?
Em có thể giữ lại những cái gì suy nghĩ của mình để trả lời sau khi xem bạn được. Tại vì em không muốn bị ảnh hưởng đến phần trình diễn của bạn. Ok. Nghe thì thực ra rất là dễ. Như bản thân Tiên là không có được học về piano chuyên nghiệp, nhưng mà khi ví dụ mình nghe một cái bản nhạc thì mình vẫn có thể la theo được, bởi vì cái vòng hòa thanh thì nó cũng chỉ gói gọn như vậy thôi đối với nhạc trẻ. Nhưng mà bạn ấy không muốn nghe. Một cái người mà chơi nhạc thường lắm rồi á thì họ nhìn cái phím đàn họ sẽ biết cái tiếng nó ra như thế nào, không cần nghe. Mời giám khảo Lại Văn Sâm. Với tôi thì biết chơi đàn piano mà lại chơi cổ điển đã là quá siêu rồi. Còn điểm thì nói thật là nhìn Cát Tường, tôi tin tưởng cô ấy. Bốn điểm. Cô ấy là đúng nghề của cô ấy. Biết đánh đàn. Vậy là cái vòng này là chỉ theo Tường thôi. Dạ vâng. Chú ơi, chú đẩy trách nhiệm cho con. Chị Tóc Tiên đặt niềm tin với em tới 5 điểm. Em ráng trả lại cho chị một cái kết hợp lý nha cưng. Anh chúc em may mắn. Xin cảm ơn. Ok. Thưa anh Lại Văn Sâm với lại Tường thì tôi thấy là 4 điểm thật sự cũng là cao. Tại vì tôi nghĩ là đây là âm nhạc thì chắc là các bạn sẽ khó hơn và cho điểm thấp hơn. Vì sao ạ? Đáng lẽ là 3 cộng 1 mới đúng. Và 1 đó chính là 1 của cái chất nghệ sĩ của Thế Vinh. Nước tá lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Trong âm nhạc mình có học một cái môn gọi là ký xướng âm. Tôi nghĩ là em không cần nghe cái âm thanh đó, em nhìn được, em biết đó là vị trí của nốt mi, chắc chắn trong đầu em sẽ vang lên được nốt mi. Cho nên là đối với Tường đó không phải là một thử thách mà quá khó. Nhưng mà cái mà Tường thấy phục ở em á, đó là cái khả năng em chơi cổ điển. Tường cũng nghe những cái thông tin của chương trình làm để tìm được cái cô mà đánh cái bài này cho em á, gọi là mò kim đáy biển đó. Là cái cô này là một cô tiến sĩ về âm nhạc. Cô ấy đang giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Và cô này mới là cái người duy nhất dám nhận lời chúng tôi, bởi vì cái bài này đưa ra nó quá khó và cái độ an toàn khi đánh nó thì nó quá cao. Nên chỉ có cô mới là người đủ tiêu chuẩn để dám nhận lời tham gia chương trình siêu trí tuệ của chúng ta mà thôi. Bây giờ giữa 25 cái bài cổ điển với là 25 bài pop, em thấy cái nào em khó hơn? Nếu mà nói ra thì em thấy pop là Pop khó hơn đúng không? Mình giờ cổ điển nhiều hơn. Còn cái pop lâu lâu mới chơi. Thật sự là pop thì cũng là em cũng mới lấn sân sang được có mỗi 2 năm thôi. Đó, quý vị thấy không? Nó ngược ngạo vậy đó. Thành ra là cái khó đối với bạn là dễ, mà cái dễ với bạn lại khó. Anh Nam anh nghĩ sao? Anh có thú vị với cái thử thách này không ạ? Tôi cũng đang phải suy nghĩ rất là nhiều. Tôi cũng đồng ý với Cát Tường ấy. Ở đây bạn có cái năng lực về âm nhạc và đấy là cái tài năng của bạn, không ai có thể phủ nhận. Và những cái người nào mà có tài năng về âm nhạc thì tôi cũng nghĩ rằng là khi mà nhìn người khác đánh đàn thì bao giờ ấy nó cũng chuyển sang cảm giác vận động của chính đôi tay của mình, và từ đó thì nó có những cái cảm giác về mặt âm thanh. Ở đây nó có cái sự liên kết một cách tự nhiên giữa những cái người mà đã tập luyện lâu năm. Đấy là cái vùng trầm là liên quan đến thị giác, vùng thái dương là liên quan đến thính giác, và có thể là liên quan đến cả thùy đỉnh là vùng vận động. Đối với tôi thì mức độ khó của thử thách này không cao. Thưa quý vị, đánh là một chuyện, nhìn mà biết được bài đó là bài gì là một chuyện. Bởi vì khi không có âm thanh nó rất khác. Đúng rồi. Và cái thứ hai nữa, thưa quý vị, đã nói là bài pop mình biết là accord, đồng ý. Mình nói là mình nói thôi chứ nó di chuyển ngón tay rất là nhanh. Tôi chỉ muốn nói thêm một tí thế này thôi, tức là ở đây chúng ta đến với chương trình này thì ai cũng có một cái tài năng về một cái lĩnh vực nào đó. Tuy nhiên là cái mức độ khó so với cả cái tiêu chí của chương trình là siêu trí tuệ thì tôi đánh giá rằng là cái độ khó của thử thách này nó sẽ thấp hơn một chút. Nhưng mà tôi sẽ đánh giá rất cao nếu chỉ trong một vài giây Thế Vinh có thể nhận ra được ngay bài đó là bài gì. Và em cố gắng càng nhanh càng tốt nha, và chứng minh cho mọi người thấy đây là một tài năng thật sự. Cố lên em trai. Thưa quý vị, chúng tôi xin được mời quý vị và các bạn gặp gỡ người hỗ trợ cho bạn trong phần thi đầu tiên nhạc cổ điển. Xin được giới thiệu tiến sĩ âm nhạc học đến từ Hàn Quốc, hiện nay đang giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, cô Eva In Young-ju. Xin chào cô. Cô có nói được tiếng Việt Nam không? Được.
Được chút xíu. Ok. Cô giới thiệu một tí về mình đi. Tôi tên là Eva Eun Youngju, người Hàn Quốc. Tôi sống ở thành phố Hồ Chí Minh 13 năm rồi. Tôi dạy ở nhạc viện thành phố Hồ Chí Minh từ 2008. Cảm ơn các bạn. Xin một câu hỏi nữa thôi trước khi cô đánh đàn, là cô nghĩ như thế nào về bạn Thế Vinh đây ạ? Vinh là nghệ sĩ rất giỏi, very prospective young pianist, very focused. You know, to be a musician is a very special thing. Cảm ơn những chia sẻ của cô và mời cô vào đàn. Và mời em vào một cái chiếc hộp nho nhỏ này nơi sẽ được cách âm. Mời em vào. Tường bóc mà anh cưng. Ủa nhưng mà có sheet nhạc nào? Nhìn nào mà nó dày đặc á. Học cổ điển thì rất là khó. Cái chuyện nhớ bài nó rất là quan trọng. Và khi mà đã nhớ rồi bạn không cần nhìn mà bạn đánh theo quán tính luôn. Thấy chưa? Không cao mà leo chi vậy thì Anh nè, làm nhân cao nghe lắm. thì không cao mà gió cho lấy tới thôi chứ. Đó, coi luôn đi. Đó, nào khó. Này khó nè. Rồi, được rồi, lựa đi cưng, đại đi. Được rồi. Dạ, xin mời cô. Đèn xuống. Chuẩn bị. 1 2 3, bắt đầu. Rồi xong. 4 giây. Thế Vinh chỉ cần nhìn cái bàn tay lướt ở trên phím đàn và trong vòng có 4 giây, cái tốc độ rất là nhanh. Mời em. Chưa kịp đàn gì trơn mà em biết bài gì luôn rồi. Beethoven Piano Sonata số 23. Thưa cô, đúng hay sai? Đúng. Đúng. Cô chưa kịp đàn. Qua đàn đi em. Trời ơi, rớt nước mắt. Cái tốc độ xử lý và cái năng lực tưởng tượng về mặt âm thanh rất tốt. 10 năm bạn làm như vậy thì Tường không ngạc nhiên. Cái người mà ngồi ở ngoài thì trời ơi bài này dễ ẹt ngang cái biết liền bản sonat nào vân vân. Nhưng bạn ấy không có nghe, mọi người phải quên mất là bạn ấy đang đứng trong phòng hoàn toàn kín và chỉ thấy những cái ngón tay thôi. Xuất sắc thưa quý vị. Cái bài này anh nhìn vô anh cũng có thể hiểu được là khó đánh. Cái bài này khó không cô? Khó. Có nhiều người làm được như bạn không? Không nhiều. Không nhiều. Dạ xin cảm ơn sự có mặt của cô trong chương trình Siêu trí tuệ ngày hôm nay thưa quý vị. Cô Eva Eun Youngju. Xin cảm ơn cô ạ. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ sẽ tới cái phần mà bạn cho là khó hơn. Mặc dù chúng ta nghe thì có vẻ là dễ hơn. Đó là nhạc pop. Và riêng cái phần này chúng tôi có mời đến đây một cô bé rất là hot ở trên mạng về cái mảng piano. Xin giới thiệu quý vị, nghệ sĩ piano Ân Con. Rồi, xứng đôi quá.
Chào em. Dạ em xin chào quý vị ban giám khảo, quý vị khán giả và anh Trấn Thành ở đây. Em là Ăn Con, tên thật của em là Nhã Ân và em là một nghệ sĩ piano chuyên cover các bài nhạc pop của Việt Nam trên YouTube. Em thường làm những cái bài nó theo cái cách gì? Nó lạ hơn những người bình thường mà người ta có thể chú ý đến em nhiều. Cái style của em này nó không có quá khác biệt, nhưng mà theo em nghĩ cái phong cách em làm minimalism là những cái gì gọi là đơn giản nhất thì nó dễ dàng chạm vào trái tim, thì các bạn để ý đến em nhiều hơn, các bạn thích nghe những bài nhạc của em để thư giãn. Đúng, cái gì tối giản là không bao giờ lỗi mốt theo thời gian, đúng không quý vị? Ok, mời em qua đó. Bây giờ Tóc Tiên nhạc trẻ tới em, lựa một bài cho bạn đánh đi cưng. Vô nhà chơi. Liệu Thế Vinh sẽ vượt qua hay tiếc nuối dừng lại? Hãy cùng chờ xem sau ít phút. Ok, nhưng mà thật ra bài này cũng sẽ hơi khó đó, hơi gọi là hơi thử thách. Tiên chọn bài gì mà thử thách để tôi coi bài để... thách thiệt. Thử thách đúng không? Bây giờ mình đừng có nói để cho xem khán giả nhận ra hay không. Còn nói gì nữa, nghe thôi. Em ơi, cái bài này khó đánh lắm. Cái bài này không ai làm được đâu, có mình em thôi. Xuống đèn. Bắt đầu. Xong. Ôi. Muốn nghe tối giản là cái gì chưa kịp nghe 4 nốt. Tôi giận thiệt. Bây giờ nè, tôi làm cái điều này quý vị mới thấy nổi da gà. Em trai qua đây. Bây giờ mình thử thách cái này mới ghê nè. Em là chỉ dòm ngón tay không thấy âm thanh đúng không? Anh cho cái người nghe âm thanh, em đố anh Sâm bài này bài gì? Đúng không? Anh ngồi ở ngoài này anh nghe, còn người ta ngồi đó người ta nhìn ngón tay. Em đố anh Sâm bài này bài gì mới ghê. Bố tôi có nói rằng biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột mà nghe. Riêng về lĩnh vực âm nhạc thì mình rõ ràng mình không biết rồi. Cát Tường ơi. Quyền trợ giúp, quyền trợ giúp. Chị Tóc Tiên ơi. Ủa em có nghe được? Em biết bài này nhưng mà em sẽ không nhớ tên, nhưng em sẽ nhớ được cái câu nhạc đó. Tôi rất khâm phục các bạn mà có trí nhớ ấy. Tôi không hiểu làm sao, ví dụ như các bạn Cát Tường hay là Tóc Tiên hay các bạn ca sĩ, các bạn có thể nhớ được nhiều bài hát đến như thế. Dạ. Tôi thì ngày xưa cũng hay ca hát lắm, nhưng mà mỗi tội là mình không thể nhớ được. Em ghẹo anh thôi, em làm khó anh thôi chứ cái nhạc của anh Sâm là một cái thể loại nhạc khác. Ví dụ như này. Еще немного, еще чуть-чуть, последний бой, он трудный самый. Đây là nhạc của ảnh, phải không? Bây giờ mới là em. Cái bài vừa rồi theo em chưa kịp 3 giây mà em đã nói ok rồi thì nó là bài gì? Đó chính là bài Mặt Trời của em do ca sĩ Vương Ly thể hiện. Đúng không em gái? Dạ chính xác ạ. Chính xác. Wow. Tiên đánh giá rất là cao về cái độ khó mà thử thách chương trình đã đề ra cho Thế Vinh. Vì mình rất là ngưỡng mộ Thế Vinh. Bây giờ bạn này sẽ đánh lại cái bài này. Mời em. Làm cho nó khác biệt một tí. Bắt đầu.
Nó không còn là cái năng khiếu âm nhạc nữa rồi, nó là một cái trí nhớ tuyệt vời. Tường phải công nhận là Tường vẫn ấn tượng với cái tốc độ của bạn ấy. Chỉ cần nghe qua có 1-2 giây mới có đánh một cái là đánh exactly the same luôn. Chính xác 100% luôn. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho em trai thưa quý vị. Rất xuất sắc. Mà em này là đánh theo cái kiểu ballad nhẹ nhàng, còn em trai này nó hơi giật giật một tí. Hơi jazzy. Dạ, jazzy hơn. Thử thách kế tiếp. Anh Nam đi. Cho anh Nam đi. Rồi, dây kia lê chiếc nhà nhỏ bé của em đi, dây full house đi cơ. Cái bài mà anh Nam anh chọn là bài gì đây? Anh mời em. Music. Xong. Chưa kịp nghe luôn. Ủa chưa kịp nghe bài gì? Em nghe bài gì không? Thiệt á, tôi giận ghê. Tôi nghe bài. Con không nghe. Không biết thiệt. Hồi nãy tôi cắt cớ tôi hỏi anh Sâm là tại vì anh không có nghe mấy cái nhạc trẻ dạo này gần đây của tụi mình. Bây giờ tôi mới hỏi cái này nó còn cắt cớ nè. Bây giờ mới ghê nè. Hỏi Tóc Tiên bài này bài gì? Tôi đố em biết. Chưa kịp tập trung nữa. Anh có thấy cái mặt em nó đang rất là mồm chữ A, chữ O loạn xà ngầu hết. Quay đi cưng. Bây giờ mình mới cho người ta thấy mình là tài năng như thế nào. Em nghe rồi đúng không? Đó, tôi đố em bài này bài gì? Chưa không kịp biết. Vũ Cát Tường, một nhạc sĩ đại tài mọi thời đại. Trời ơi, thôi. Bài này bài gì cưng? Anh nói lát em độn thổ không kịp giờ. Em cũng không biết bài này luôn. Anh nói cho tụi em nghe, bài này hiện nay hot, nhiều ca sĩ cover lắm. Bây giờ 1000 bài cover đúng không em? Nhiều bài chơi cô thậm chí hàng triệu chứ có phải ít đâu. Hàng triệu chứ có phải ít đâu. Anh không muốn em nói tên bài. Bước qua đàn đúng anh thưởng cho cây kem đi. Để coi tài năng là cái gì. Bài gì ta? Anh ơi ở lại. Mời quý vị quá mục. Anh ơi ở lại. Chứng kiến từ đầu đến cuối, bạn ấy cảm âm bằng thị giác. Và bạn biết là đang đánh bài gì, bạn ra bạn đánh lại y nguyên như thế. Ghê gớm thật. Mà cái này mới dạo rồi đó. Dạo rồi. Bây giờ em thấy em chỉ bắt đầu già rồi đó. Cảm ơn em trai, em qua đây. Đó là bài Anh Ơi Ở Lại của Chi Pù. Trước tiên thì phải là cảm ơn bạn Ân Con đã đến với chương trình rất là nhiều. Nhạc em rất là hay. Tối nay anh về anh search YouTube anh nghe liền nha. Cảm ơn em đã đến với chương trình. Cảm ơn anh. Em tâm phục khẩu phục chưa? Hay em muốn chọn thêm một bài nữa? Không, bây giờ em muốn đổi cái cách thách thức đi. Bạn đã học cổ điển thì bạn sẽ biết là nó khó ở kỹ thuật. Còn khi bạn tập nhiều, nó sẽ thành một cái phản xạ luôn. Bạn không cần nhìn bài, bạn không cần nhìn nốt, bạn vẫn có thể đánh được. Em nghĩ kỹ thuật nó cũng là một chuyện, nhưng mà cái nếu mà muốn đánh được hay, được cái tác phẩm đấy đúng được theo cái muốn mình nó rất là khó khăn. Đúng. Nếu mà bạn nhỏ lại 10 tuổi mà thật sự, ví dụ như là kể cả bài đó bạn không biết luôn, khi đánh lên bạn đánh lại y chang như vậy thì mới gọi là Tường muốn khán giả thấy cái khả năng khủng khiếp của Thế Vinh trong cổ điển. Cái thử thách cụ thể em đưa ra là gì? Tường muốn coi cái khả năng thẩm âm và cái khả năng tiết tấu của em. Ví dụ như một hợp âm thì nó có khoảng là 7 chẳng hạn. Như cùng một lúc Tường đánh, em đọc được tên của nốt nhạc đó không? Cũng có thể. Tường có thể lên làm thử. Độ khó được tăng dần bởi giám khảo Vũ Cát Tường. Thế Vinh sẽ ứng biến như thế nào trước tình huống bất ngờ này?
Em nghe và em đoán coi là có bao nhiêu nốt thôi. Những tên nốt đó là gì thôi. Thử nha. Nói lại lần nữa. Sáu. Đúng, 6. Đọc tên. Son, Re, Son, La, Si dáng, Re. Ok. Khi nãy nó vô hợp âm, bây giờ nó đâu có vô nữa. 6. Đó là Re, La, Si dáng, Re, Fa. Đúng. Hài lòng với sự thể hiện của Thế Vinh. Cái hay của em Tường nghĩ trong cái phần này nó chính là cái tốc độ. Và Tường mong chờ là ví dụ như là đánh một cái đoạn gì đó mà em không biết trước được đó là bài gì, và em cũng không cần biết, nhưng mà em phải đánh lại y chang như vậy thì nó sẽ đúng cái mong chờ hơn. bây giờ vậy đi, để cho em mong chờ được chờ mong thì em lên em chỉ cần mô phỏng lại để người ta nghe, người ta nhận ra cái bài đó thôi là được. Thôi em không cần biết bài gì, nhưng mà em chỉ cần đánh lại giống cái giai điệu đó, nó đã là cái khả năng rồi. Thử thách mới giám khảo Vũ Cát Tường dành cho bạn. Đây là bài bạn chưa từng nghe. Tường sẽ đánh một đoạn melody bất kỳ mà Tường mới nghĩ ra thôi. Nó không có một cái gì hết thì em chỉ cần đánh lại cái giai điệu đó. Ok, đơn giản thôi. Cái thử thách này cũng khá là thú vị. Cát Tường chơi một bản nhạc bạn sáng tác ngẫu hứng tại chỗ quá khủng. Chỉ cần đánh hợp âm thôi. Hợp âm thôi là quá giỏi rồi. Ok, đúng rồi. Cái người nào mà hoạt động được phần sáng tạo và đặc biệt là nhạc cổ điển á, cái khả năng tư duy về não phải của họ rất là cao. Thêm đi nữa, ok. Thêm vô. Đó là một cái đoạn nhạc là Tường nghĩ ra ngay lúc đó và em không hề biết là Tường sẽ phải đánh cái gì. Rồi. Xuất sắc. Thưa quý vị, cái bạn này tôi để ý là bạn mê cái âm nhạc nó hơi có tính đột phá và nổi loạn một tí. Bạn thích cái gì nhấn nhá của jazz. Nên hồi nãy Tường đánh theo kiểu pop, bạn đánh lại thì nó giật hơn tí theo kiểu jazz. Có thể nó tinh tế hơn, nó có những cái feel của riêng em ấy. Cho chị được quay lại đúng với lại cái khiêu chiến của bạn này trong siêu trí tuệ. Khiêu chiến của bạn tên đủ là gì? Thị giác cảm âm. Đúng. Tức là bạn phải nhìn. Còn một cái người đã có năng khiếu về âm nhạc, cái chuyện họ nghe, họ làm lại là cái chuyện đơn giản. Đồng ý với Tóc Tiên. Đây là cái thị giác mà thưa quý vị, nói thì mình nghe nó dễ lắm. Thực sự. Nhưng mà tôi nói thiệt quý vị, hồi nãy quý vị ngồi ở đây, những người đi hát hàng ngày, những cái bài Anh Ơi Ở Lại của Chibu hát mà mình nghe mình còn không đoán được, trong khi bạn nhìn mấy cái nốt đầu tiên. Xin lỗi, làm sao mình biết cái con bé đó nó đánh vô melody đầu tiên hay nó đánh vô hợp âm đầu tiên, đúng không? Thì em mới nói là cái hay của bạn này là cái tốc độ bạn nhận ra nó rất là nhanh. Chị nghĩ cái hay là cái cách bạn dùng thị giác, dùng chính cái xác. vision, bạn hình tượng hóa, tưởng tượng hóa lên những cái nốt nhạc đó và tưởng tượng ra thành âm thanh. Và quan trọng hơn hết thưa quý vị, nếu như quý vị muốn cảm nhận được giống như bạn cảm nhận tới đúng cái đoạn người ta đánh đạt, quý vị mute cái tiếng đi, đừng nghe nữa. Cái đó khó hơn rất nhiều lần. Và tất cả những bạn mà đang học musician thử làm giống bạn coi được không? Tắt tiếng có đoán được như bạn hay không thôi. Cái đó nó mới hay. Từ nãy giờ mình nghe mình bị cái thính giác nó chi phối não bộ thì mình thấy nó dễ quá, nhưng còn khi bạn nằm trong này chẳng nghe một cái gì cả, nhìn một hai cái đầu trong vòng chưa tới 2-3 giây đoán được luôn cái bài đó. Một lần nữa tôi khẳng định siêu trí tuệ Việt Nam.
Thưa quý vị, để cho mọi người tâm phục khẩu phục, bạn muốn tặng cho chương trình một bài ngay bây giờ. Tại vì quá nóng em xin phép em cởi áo ra. Không dám cãi em, anh giữ áo cho em. Anh giữ áo cho em. Lát nữa anh trả lại đúng y vậy. Dễ thương quá. Thế Vinh thể hiện được cái sự nghệ sĩ của mình, say mê, có những phẫn nộ, cả những cái cảm xúc phức tạp từ trong người của Thế Vinh thể hiện qua phím đàn. Bạn ấy khác thôi, bạn ấy đặc biệt thôi, và mình càng trân quý hơn cái tài năng đó, bởi vì một cô bé rất trẻ, niềm đam mê ăn vào máu của bạn ấy rồi, máu thịt của bạn ấy rồi. Giận em hay gì á. Cái bài vừa rồi thưa quý vị là bài bất bình với giám khảo. Vinh ơi, em giỏi lắm nha Vinh. Chúng tôi cũng xin được cảm ơn đơn vị đàn Steinway & Son đã tài trợ dương cầm cho chương trình. Mọi người đang rất là cố gắng để tìm ra tất cả những cái tiềm ẩn trong em để mang đến cho chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam những sự thuyết phục tuyệt đối. Và bây giờ như tôi đã nói, tất cả những sự ngưỡng mộ hay là những sự đánh giá sẽ quy đổi ra điểm số. Xin mời giám khảo Thành Nam. Giống như là lúc đầu tôi cũng đã nói, tôi vẫn giữ nguyên cái quan điểm của tôi, nhưng mà tôi ấn tượng vì là chỉ trong một vài giây đầu tiên thôi, Vinh đã nhận ra được bài hát đó là bài hát gì rồi. Và thông qua một số thử thách của mọi người ấy, thì ngay kể cả trí nhớ về âm thanh của bạn ấy cũng rất là xuất sắc. Và cái tài năng mà tôi muốn là vinh danh bạn ấy nhiều hơn, đây là tài năng về âm nhạc. Thế còn để mình đánh giá về năng lực gọi là siêu trí tuệ thì chúng ta cần phải có thêm những cái tính đa nhiệm. Nhưng mà tôi vẫn rất là ấn tượng với cả cái tiết mục và cái thử thách mà bạn đã vượt qua ngày hôm nay. Và thưa quý vị, điểm số mà giám khảo Thành Nam dành cho bạn như sau. Chúc mừng em vượt qua thử thách và bước tiếp vào vòng thứ 2 của chương trình. Thưa quý vị, xin được giới thiệu thành viên mới sẽ gia nhập đại gia đình Siêu Trí Tuệ Việt Nam, bạn Thế Vinh. Cảm xúc nó sẽ rất là nhiều, nó dồn nén tới khán giả truyền hình, chứng kiến những cái tài năng không thể tin được. Trước khi bạn lên đài danh vọng, chúng tôi xin được mời bố mẹ của bạn sẽ lên sân khấu để chia sẻ cho quý vị biết nhiều hơn về nhân vật này, để chúng ta thấy được khả năng bạn có được ngày hôm nay không phải tự nhiên mà có. Dạ, xin chào cô chú ạ. Để mà chia sẻ về cái bạn này thì nó có rất là nhiều những cái điều nhạy cảm, và dĩ nhiên tôi không nói ra thành lời. Nhưng mà quý vị, nếu như ai đó tinh ý thì hãy nhận ra được những cái điều đặc biệt đang xảy ra trong cơ thể nhỏ bé này. Và dĩ nhiên bố mẹ bạn cũng đã phải trải qua rất là nhiều những cái sự hy sinh để có thể cùng đưa bạn đến với đúng cái môn học có thể phát huy được cái khả năng đó. Xin được hỏi hai cô chú có thể chia sẻ một tí về cái quá trình mà hồi xưa nuôi dạy bạn như thế nào, cũng như là những cái khó khăn mà cô chú đã vượt qua. Xin mời ạ. Nói chung ai cũng muốn là con mình trở thành người bình thường. Thế nhưng mà nuôi những cái bạn như thế này thì vô cùng khó khăn. Và thực sự đứng ở đây thì tôi rất là muốn khóc. Bởi vì tôi đã rất nhiều lần khóc rồi. Mỗi lần bạn đi thi thì bạn được giải thì bố mẹ ở dưới thì ôm ngực. Và cái ôm đấy đó là cái niềm hạnh phúc. Và đến bây giờ thì tôi nghĩ rằng tương lai thì chúng tôi vẫn còn phải khóc rất nhiều.
Thành công rồi mà tại sao mình lại vẫn còn cái cảm giác đó? Bởi vì là bố mẹ thì chẳng biết gì về nhạc, và để theo đuổi cái đam mê của bạn ấy thì thực sự là một cái sự cố gắng của hai vợ chồng. Và khi bạn ấy sang Mỹ, bạn được cái học bổng, thì thực sự bọn tôi bây giờ vẫn còn đang nghĩ rằng là cái tương lai phía trước của bạn ấy sẽ còn rất nhiều điều mà muốn khóc nữa. Bởi vì lại một bậc thang mới, khi sang năm bạn kết thúc phổ thông thì bạn lại đến một cái học bổng đại học và bạn ấy phải cố gắng, và bạn ấy đam mê cái nghệ thuật âm nhạc này. Thì chúng tôi chỉ muốn là bạn theo cổ điển, nhưng bạn ấy cứ suốt ngày bạn ấy cover những cái bài nhạc pop này thì cũng không cấm được. Và đến bây giờ chúng tôi nghĩ rằng là để cho bạn theo cái đam mê này. Và nhiều lúc thì hai vợ chồng thấy rằng là làm bố mẹ của nghệ sĩ khổ quá. Nói thật nha, ngày hôm nay khi bạn đứng đây bạn trình diễn cái tài năng rồi thì chúng ta mới bắt đầu hiểu để ghi nhận những trường hợp như thế này. Tại vì xã hội của chúng ta ngày trước, cái thời mà lúc bạn còn nhỏ xíu ấy, không phải ai cũng có thể ý thức và hiểu được điều gì đang xảy ra với bạn. Chắc chắn cũng sẽ làm cho bạn có những cái phản ứng không tốt, đúng không em? Để ngày hôm nay khi mà bạn làm được cái điều phi thường trên sân khấu, chúng ta thấy đây là những cái người mà được Thượng Đế ban cho những cái món quà đặc biệt, là chỉ tập trung được đúng cái mình muốn mà thôi. Và tất cả những cái năng lượng còn lại bạn điều khiển không được giỏi như những người khác. Vì vậy cho nên chúng ta phải hiểu đúng về nhân vật này. Và em hỏi một câu rất tế nhị, có bao giờ mình cảm thấy mệt mỏi về cái đứa con này không? Đến bây giờ thì tôi thấy là tôi được may mắn hơn tất cả mọi người khác, cho nên là những cái sự buồn bực hay là những cái mọi điều đấy thì có lẽ tôi quên đi hết. Tôi cũng không nhớ được nữa. Vì tôi cảm thấy tôi là người hạnh phúc so với tất cả những cái đứa trẻ mà tôi đã gặp. Các cháu đã gặp rất nhiều rồi. Chắc là xin mời bố của bé nói đôi lời. Anh có thể chia sẻ một tí cảm xúc của anh được không? Thì thực thì tôi cũng rất là lo, bởi vì là cái thể hiện này của Vinh thì chưa bao giờ Vinh thể hiện ra cho mọi người biết. Từ những cái lúc còn nhỏ thì rất nhiều cái khả năng mà Vinh cũng đã thể hiện. Ví dụ như là nói một cái ngày bất kỳ mà Vinh có thể nói luôn là ngày đấy là thứ mấy trong năm. Thế còn cái việc mà nghe, nhìn rồi đoán ra cái bài ấy thì từ trước đến nay là Vinh cũng chưa làm bao giờ. Thế vừa rồi về thì Vinh thấy có chương trình thì cũng quyết định là tham gia cái này, cho nên thực lòng nó thì tôi cũng rất lo sợ Vinh là không làm được. Xin hỏi rằng là với một cái học phí nhiều như vậy, rồi một cái chi phí dành cho một đứa con mà luôn luôn sẽ có những cái mà mình không mong muốn xảy ra như vậy, anh chị phải cắn đắng như thế nào, hay là phải vượt qua những cái khó khăn trong cuộc sống mình như thế nào để mình quyết định mình đầu tư cho bạn? Câu chuyện thì nó rất là dài, nhưng mà vợ chồng tôi làm tất cả vì con. Tức là tôi chuyển rất là nhiều cơ quan để vì con, và cũng lao động cật lực, có lẽ là từ 5 giờ sáng đến 12 giờ đêm. Và ông chồng nhà tôi thì đã xin nghỉ sớm để đi thợ răng với cháu. Cái điều mà chúng tôi luôn luôn thấy thương cháu đó là chúng tôi không biết gì về âm nhạc. Chỉ có mỗi một cách, đó là làm thế nào bây giờ đủ tiền để đi sang thăm con và cho cháu theo cái niềm đam mê đấy. Và đến bây giờ thì tôi cứ mong muốn rằng là chỉ mong một ngày nào đấy mà đến những cái lúc mà tôi cũng cảm thấy rằng là muốn khóc. Ví dụ như cháu có bạn gái chẳng hạn thì cũng là muốn khóc. Rồi là cháu rất ít hát thì bây giờ cháu hát cũng là muốn khóc. Và có lẽ là cái điều này tôi mong muốn nhất, đó là cháu được bước chân vào cửa đại học thì chắc là tôi sẽ dừng lao động để có thể sống một cuộc sống yên bình với một cái sức khỏe để đảm bảo hơn. Dạ vâng. Để có được cái ngày hôm nay, anh biết là em đã phải phấn đấu rất nhiều. Có phải vì trong em luôn luôn nó có những cái sự bất an nên cái âm nhạc của em đôi khi nó cũng hơi có những cái tiếng lòng nó hơi nổi loạn, đúng không? Cũng do một phần cảm xúc của mình nữa, nên là âm nhạc cũng có một phần thay đổi theo. Em biết không, những cái bạn như em á, anh gặp cũng nhiều rồi. Mà để ngày hôm nay đứng ở đây mà anh thấy là giữ được cái sự bình tĩnh này như bạn, và để biểu diễn tốt được như chương trình của chúng ta ngày hôm nay, thật sự là một sự cố gắng rất lớn, thưa quý vị. Tôi có nghe cái câu chuyện chia sẻ của anh chị với lại cháu. Tôi có cảm giác là trước mắt tôi, cháu thực sự là một tài năng. Ngoài ra không có một cái gì khác. Thế Vinh, cháu biết là cháu có 2 người, bố và mẹ thật là tuyệt vời không? Luôn luôn yêu thương cháu, quan tâm đến cháu. Và không biết là đề nghị của chú nó có quá hay không, hay là có làm gì không? Nếu như cháu có thể vừa đàn vừa hát tặng cho bố mẹ một đoạn nào đấy thôi trong cái dịp này, thì đấy sẽ là một cái món quà rất lớn dành cho bố mẹ cháu.
Cảm ơn lời đề nghị rất thú vị của anh Sâm. Có nghĩa là nãy giờ chỉ nghe em đàn thôi, em có thể đàn đoạn nào ngắn ngắn, em hát thêm vài câu để người ta thấy là mình yêu đời không cưng? Em muốn dành tặng cho bố mẹ ngày hôm nay, có lẽ phải hơi thiên về mẹ một chút, thì là bài Mẹ Yêu. Thưa quý vị, Mẹ Yêu với tiếng đàn của siêu trí tuệ Việt Nam Thế Vinh. Cảm ơn em. Để hợp âm rất là đẹp ha. Để hợp âm rất là đẹp. Thưa quý vị, chúng tôi không nghĩ là trong một chương trình thuần về trí tuệ như thế này lại có một tiết mục dạt dào cảm xúc đến như vậy. Và rất là cảm ơn lời đề nghị cực kỳ thú vị của anh Sâm. Bây giờ mình đàn ông, ba mẹ mình nuôi mình 18 năm rồi đúng không? Chắc lâu lắm rồi mình chưa nhìn thẳng vào ba mẹ, nói một lời cảm ơn hay những tâm sự gì của mình. Hôm nay lỡ làm cú mình chơi lớn luôn. Khán giả cả nước coi mình, em muốn nói gì em cứ nói. Con cảm ơn bố mẹ đã nuôi nấng con sống sót vào 10 năm qua. Thật sự con để trưởng thành được ngày hôm nay chặng đường rất là dài. Con không nghĩ là cuộc đời của con tại sao lại khó khăn nhiều đến thế. Con muốn gửi lời cảm ơn bố mẹ một lần nữa. Cảm ơn những hy sinh của anh chị để ngày hôm nay chúng ta có được những điều tuyệt vời trên sân khấu của siêu trí tuệ Việt Nam, thưa quý vị. Và bạn hoàn toàn xứng đáng bước lên cái bục danh dự đó. Xin mời Vũ Cát Tường, một người đã mang đến cho bạn rất là nhiều kỷ niệm trong chương trình ngày hôm nay, lên trao cho bạn kỷ niệm vinh danh. Chúc mừng Vinh nha. Em cảm ơn chị. Giỏi lên nè. Thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam Thế Vinh. Và xin mời bạn tiến thẳng về đài vinh quang. Xin mời bố mẹ cùng đi với bạn ạ. Và chương trình của chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn trân trọng đến đơn vị tài trợ chính, đó là nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta nghỉ giải lao trong vài phút, chúng tôi sẽ quay trở lại ngay với nhân vật tiếp theo. Quý vị và các bạn đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam và đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apas Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và ngay bây giờ mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ nhân vật tiếp theo của chương trình hôm nay. Bạn ấy là người như thế nào? Khả năng của bạn ấy là gì?
Mời theo dõi. Xin chào các cô chú, con tên là Chu Thị Đan Nhi, năm nay con 12 tuổi, hiện tại con đang sống tại xã Nam Linh, huyện Nam Đan thuộc tỉnh Nghệ An. Hiện tại trong gia đình, con đang sống cùng ông bà ngoại và cậu của mình. Ông bà ngoại nuôi con lúc con mới được 6 tháng tuổi, tại vì bố mẹ bắt đi làm ăn xa. Vì điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn, ba anh chị tôi đã phải sang Lào làm việc đến nay tầm khoảng 15 năm. Từ đó đến nay con gặp bố mẹ 4 lần, chỉ được khoảng 10 phút là bố mẹ lại đi làm việc ngay. Chính vì vậy khi lớn lên con không có nhiều ký ức về bố mẹ. Với tôi, cháu Nhi là một đứa trẻ chịu nhiều thiệt thòi. Cháu không hay khóc, không hay cười và đặc biệt là không đòi hỏi bất kỳ điều gì. Tôi luôn động viên cháu học tập chính là con đường để thoát khỏi cái nghèo, để tìm thấy một tương lai tốt đẹp. Trong quá trình học tập thì tôi đã phát hiện ra cháu có một khả năng đặc biệt. Cháu nó có khả năng ghi nhớ các con số ngẫu nhiên một cách chính xác, có thể đọc từ đầu đến cuối và sau đó đọc ngược lại. Hiện tại con đang học lớp 7A, trường trung học cơ sở Nam Linh. Mỗi ngày đến trường con đi bằng xe đạp điện và trên quãng đường đó là những gì thân thuộc nhất đối với con. Và quãng đường đó đã trở thành một hành trình ký ức đối với con. Khi mà phải ghi nhớ các sự kiện gì đó, con thường mã hóa chúng ra. Ví dụ như 1 là cái ô, 2 là con vịt, 3 là hình trái tim. Và sau đó gắn những hình ảnh này lên các cột mốc trên quãng đường con đi. Giống như là ra ngoài cổng gặp một chú vịt, sang nhà cô Mai có cây thông bị cháy, nhà dì Thủy có đôi găng tay bằng vàng, nhà nhóm Kịnh đang nấu cháo tàu, nhà cô Thủy nuôi rất nhiều hiếu. Và như thế trên quãng đường đó có 160 cột mốc để con ghi nhớ. Tôi biết được chương trình siêu thị từ Việt Nam thông qua một cái thông báo, và khi đó tôi muốn cháu tập trung để hướng tới tham gia chương trình này. Con muốn lớn lên kiếm thật nhiều tiền để bố mẹ không phải đi làm ăn xa và gia đình được đoàn tụ. Mục đích để cháu tham gia chương trình siêu thị tệ là để cháu có một cơ hội lớn để thay đổi cuộc đời cháu. Ở nơi con sống có áo sen rất là đẹp, con cũng muốn giống như bông hoa sen đó, vươn khỏi khó khăn để chinh phục thử thách của chương trình siêu thị tuệ Việt Nam. Vâng, thưa quý vị, nhân vật chúng tôi đang muốn nói đến Đan Nhi. Chào Đan Nhi. Dạ con chào chú. Con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ con năm nay 12 tuổi. Đổ mồ hôi quá kìa. Hồi hộp nhiều hay là hào hứng nhiều nè? Dạ hào hứng nhiều. Hào hứng nhiều hơn hả? Bước tới một cái thử thách gì mới người ta hồi hộp nhiều hơn chứ, tại sao con lại vui? Dạ con muốn là cho gia đình tự hào về con này càng vui. Chú cũng nghĩ vậy. Vậy từ xưa tới giờ con đã làm gì cho gia đình con tự hào chưa? Dạ chưa. Chưa hả? Hôm nay mình làm thử một lần ha. Dạ. Quý vị chắc là vẫn đang hoang mang, chưa biết con bé nó sẽ làm cái gì. Dạ vâng, thưa quý vị, tôi cũng chưa biết. Chúng ta hãy xem đạo cụ dành cho tiết mục này để biết chính xác bạn sẽ làm gì cho chúng ta xem nhé. Xin mời. Nam quốc Sơn Hà, Nam Đế Cương, tuyệt nhiên định phận tại thiên thư. Như hà kịch lộ lại xâm phạm, giữ đảng thành khang của bại thương.
Tôi thì tôi cho rằng là cái việc mà đưa những cái yếu tố dân tộc vào những cái tiết mục, những cái thử thách ở trong siêu trí tuệ Việt Nam ấy thì là một cái điểm cộng, một cái sự tìm tòi và một cái sự sáng tạo, với cái mục đích là tạo ra những cái tiết mục mang hồn cốt và mang cái tinh thần của cái format. Vâng, thưa quý vị, võ sư Phạm Văn Thân và học trò của mình, họ đến từ Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Võ Việt Nam và Thể thao, trường nội trú IVS. Hôm nay chúng tôi xin được mượn body của 50 bạn này làm đạo cụ cho tiết mục của cô bé Đan Nhi. Như vậy thì thử thách là gì? Thử thách định vị sắc màu. Trên sân khấu có 50 võ sĩ vô vi nam. Mỗi võ sĩ sẽ đeo cặp số ngẫu nhiên từ 01 đến 99 cùng với một trong 3 màu đay đặc trưng của môn võ này. Người khiêu chiến có thời gian quan sát ghi nhớ số và màu đai của 50 võ sĩ. Nhiệm vụ của người khiêu chiến là phải tái hiện được chính xác toàn bộ số thứ tự theo chiều xuôi lẫn chiều ngược và màu đai của 50 võ sĩ. Tái hiện chính xác thử thách thành công. Con rất thích học võ và chương trình siêu trí tuệ đã làm cho con một thử thách là 50 người mặc đồ võ. Con cảm thấy rất là hứng thú. Tôi rất thích là cái ý tưởng của ban tổ chức ấy, tôn vinh võ Việt Nam. Bản thân bạn ấy là cũng là người học võ, thế cho nên là việc nhận biết các đai này kia đối với bạn ấy nó thuận tiện hơn. Thưa quý vị, thử thách của chương trình đã được đưa ra. Xin mời 3 giám khảo hãy đưa ra cái điểm đánh giá về độ khó của tiết mục này từ 1 tới 5. Tóc Tiên 3 điểm. Xin mời anh Sâm ạ. Cũng là 3. Và anh Việt Tú vẫn là 3. Cho anh hỏi là vì sao vậy Tóc Tiên? Trong cái phần mà chia sẻ về Nhi á, cách nhớ của bạn ấy như là có một cái hệ mã số để nhớ riêng. Đó là những cái gì nó rất là quen thuộc với bạn thôi. Giống như trở thành một cái thói quen hơn là sự rèn luyện nhiều của trí não. Lỡ như là chỉ cần chệch đi một chi tiết, ví dụ ngày hôm đó nhà hàng xóm không có nhân vật này nhân vật kia thì bạn ấy sẽ phải xử trí như thế nào. Mặc dù Tiên biết đó là cái gốc rễ đó mà bạn ấy nhớ, nhưng nó đang phụ thuộc khá nhiều vào cái hành trình từ nhà đến trường đó. Đó là lý do vì sao mà Tiên cảm thấy rằng là 3 là một cái điểm số mang tính chất khách quan nhất. Anh Sam có nghĩ như vậy không ạ? Tôi đánh giá cao ở cái sự cố gắng nỗ lực bản thân với một cái mong muốn duy nhất là muốn trở thành niềm tự hào của gia đình. Tôi nghĩ là việc cháu có mặt tại đây với một cái điểm số 3, điểm số 3 đâu có nhỏ đâu Thành. Với tôi chẳng hạn, sau khi chứng kiến những cái phần của những bạn chơi khác thì tôi đánh giá nó không phải là quá khó. Anh Việt Tú vì sao anh cho 3? Tôi không có cái trách nhiệm phải giải thích với cháu về cái việc tại sao tôi cho điểm, mà tôi cũng không muốn làm điều đấy. Và khi mà con ra đời người ta cũng không bao giờ giải thích với con cả. Con chỉ chứng minh được bằng đúng một thứ thôi. Đấy là năng lực. Quan trọng là kết quả con đạt được. Khi mà kết quả con đạt được sau cái buổi này thì cái điểm 3 của chú Lại Văn Sâm hay của cô Tóc Tiên không còn quan trọng nữa. Nếu con chứng minh được điều ngược lại. Tôi thì tôi cũng sẽ không thay đổi cái quan điểm của mình, bởi vì tôi cho rằng là những cái thử thách đó tôi đã nhìn thấy những thứ mà tốt hơn. Chính vì vậy mà tôi để cái khung điểm 3 để mà cân bằng lại tất cả những cái yếu tố từ giám khảo, khán giả cũng như từ những cái gì mà tôi được biết về cái format của chương trình này. Tôi muốn chia sẻ thêm về cái độ khó của cái tiết mục này. Đây là một cái tiết mục mà thử thách về trí nhớ ngắn hạn, nhưng cái độ khó ở đây sẽ tăng lên nếu mà Đan Nhi thực hiện cái nhiệm vụ này ở trong một khoảng thời gian rất là ngắn. Bên cạnh đấy là Đan Nhi sẽ chỉ được đi qua một lần để ghi nhớ tất cả những cái dữ liệu này thôi. Dĩ nhiên là mọi người nghĩ là con sẽ làm được rồi đó, nhưng mà quan trọng là trong bao lâu ha. Chú hy vọng con làm được. Mình bắt tay cái lấy hên coi. Yo. Và bây giờ Đan Nhi sẽ về chiếc ghế khiêu chiến để che mắt lại. Chiếc đai đỏ này là một chiếc đai danh giá dành cho những võ sư thượng thừa về võ công. Nên những bạn mà đeo đai đỏ là chỉ cầm thôi, họ sẽ không đeo trực tiếp lên người. Và xin mời các cô trợ lý khoa học hãy cho chúng tôi số thứ tự của 50 người. Xin mời. Mời các bạn gắn số thứ tự.
các bạn sẽ mang những con số bất kỳ và sắc rất là ngẫu nhiên theo hàng theo cột như vậy, sẽ rất là dễ bị rối, dễ bị nhiễu thông tin, dễ bị nhầm lẫn. Đó là cái điểm khó của thử thách. Mời các bạn trợ lý khoa học trộn đai đỏ vào trong. Xin mời. Và bây giờ xin mời Đan Nhi bắt đầu phần ghi nhớ của mình. Thử thách này đòi hỏi phải thật sự tập trung để ghi nhớ đồng thời cặp số và màu đai. Và Đan Nhi sẽ chọn ghi nhớ theo cách nào? Hãy cùng nhau theo dõi. Khối lượng mà bạn ấy phải ghi nhớ được sẽ có khoảng là 100 các thông tin. Thông tin đầu tiên đấy là 50 cái cặp số. Và thông tin thứ hai là 50 cái mã màu sắc. Tôi sẽ căn cứ trên cái việc là cá nhân đấy là cái tốc độ mà tái hiện lại thì có nhanh hay không và có chính xác hay không. Ba giây, tầm 3 giây, trung bình là 3 giây. Một cái tốc độ đáng kinh ngạc và cũng khá là đáng nể đó đối với một cô bé mới 12 tuổi và cũng chỉ mới tiếp xúc với cái việc luyện trí nhớ gần đây thôi. Con xong rồi. 4 phút 21 giây thưa quý vị. Wow, 4 phút mấy để nhớ hết 50 số và quan trọng nhất vẫn là kết quả cuối cùng. Chú Thành, mời con về ghế khiêu chiến. Bắt đầu. 96 đỏ, 43 vàng, 21 xanh, 86 xanh, 08 vàng, 69 xanh, 29 đỏ, 65 vàng, 61 vàng, 78 xanh, 53 xanh, 54 xanh, 30 xanh, 27 đỏ, 09 đỏ, 47 vàng, 75 đỏ, 62 xanh, 11 xanh, 55 đỏ, 63 vàng, 64 vàng, 72 xanh, 74 vàng, 02 đỏ, 20 vàng, 68 đỏ, 73 vàng, 41 xanh, 37 vàng, 79 xanh, 32 đỏ, 22 vàng, 89 đỏ, 76 xanh, 94 xanh, 71 xanh, 01 vàng, 06 đỏ, 25 xanh, 44 xanh, 90 vàng, 82 xanh, 34 đỏ, 85 đỏ, 77 vàng,
39 vàng. 70 đỏ. 28 xanh. 84 vàng. Xuất sắc. Bạn ấy thực sự làm Tiên kinh ngạc với kết quả của mình. Đừng đùa với con tôi. Trời ơi, 4 phút mấy đi ghi nhớ. Chú Thành thấp, con đọc ngược lại. Dạ được. Được không? Dạ được. Mời con. 84 vàng. 28 xanh. 70 đỏ. 39 vàng. 77 vàng. 89. Rõ ràng là cái thử thách đem đến cho bạn ấy một vài cái khúc mắc. Bạn ấy bị dừng lại ở con số 89 và 85 vì có một số nhầm lẫn như hai con số này. Bị vướng á. Đan Nhi vẫn có những cái lúc mà có thể là lẫn lộn và hơi ngập ngừng ở hai cái con số nhất định. Thì đấy là hai cái điểm mà làm cho tôi cảm thấy rằng là bạn ấy có thể là chưa tự tin. Hành trình ký ức của Đan Nhi dường như đang bị gián đoạn bởi một điều gì đó. Thử thách của cô bé sẽ thành công hay thất bại? Hãy cùng chờ xem. Tôi nghĩ là lúc đó là bạn ấy mất một cái thời gian là vì bạn ấy đang rà theo chiều xuôi lại để xem nó có đúng hay không. Đó, cho nên là nó bị vướng mắc ở hai cái vấn đề đó. Nhưng cũng không phải là quá lâu. 85 đỏ. Yes. 34 đỏ. 82 xanh. 90 vàng. 44 xanh. 25 xanh. 06 đỏ. 01 vàng. 71 xanh. 94 xanh. 76 xanh. 89 đỏ. 22 vàng. 32 đỏ. 79 xanh. 37 vàng. 41 xanh. Nó đang tư duy theo chuỗi, tức là nguyên một chuỗi của nó phải liên hệ connect với nhau, cho nên nó mình lấy ra một đứa không biết là nó có làm được không. 68 đỏ. Tiên luôn đặt ra câu hỏi là nếu như cái gì mình cũng đi theo một cái sườn như vậy, rồi lỡ bóc một cái chi tiết nào đó trong cái sườn đó ra thì bạn ấy có thực sự nhớ hay không? 20 vàng. 02 đỏ. 74 vàng. 72 xanh. 64 vàng. 63 vàng. 55 đỏ. 11 xanh. 62 xanh. 75 đỏ. 47 vàng. 09 đỏ. 27 đỏ. 30 xanh. 54 xanh. 53 xanh. bảy tám xanh. 61 vàng. 65 vàng. 29 đỏ. 69 xanh. 08 vàng. 86 xanh. 21 xanh. 43 vàng. 96 đỏ. Đỉnh cao thưa quý vị. Đỉnh cao. Ngồi hai chú cháu ngồi mình kể chuyện nhau nghe. Hồi nãy mình bị dừng lại 85 với 89. Hai cái số đó nó có cái gì giống nhau không? Cô nói 89, cuối cùng con sửa ngay lại 85. Tại sao vậy con?
Nhớ nhầm hành trình. Tức là theo cái cách nhớ nãy giờ mà cô có theo dõi quan sát con á, là con cũng vừa nói luôn đó là con nhớ theo hành trình. Thế bây giờ thí dụ nha, cô chọn bất kỳ một cái số nào đó trong đây và hỏi con màu gì, con có trả lời được không? Dạ được. À được luôn hả? Tiên muốn bạn ấy vượt qua cái ranh giới mà bạn ấy tự đặt ra là chọn một cái chi tiết ngẫu nhiên trong cái hành trình đó. 74. Màu vàng. Chính xác. 06. Màu đỏ. 73. Màu vàng. Xuất sắc. Hay quá. Cảm ơn Tóc Tiên. Không biết anh Sâm có muốn thử số không ạ? Tôi tâm phục khẩu phục và tôi rất muốn chỉnh lại số điểm nhưng mà ban tổ chức không cho phép theo luật. Người lớn là phải giữ Tôi lời đã đó. nói rồi mà. Anh Tú có muốn chơi thử số không nè? Không, tôi chỉ yêu cầu một điều là chị Tóc Tiên sẽ phải trả tiền thù lao cho cô bé này, vì tôi nghĩ là chị Tóc Tiên hỏi cô bé này với một cái mục đích gì, Trấn Thành biết không? Dạ. Tìm ra một công thức để thuộc lời bài hát trước show mà không cần học quá nhiều, để cày được nhiều show hơn. Thì nghe là ra biết là bệnh nghề nghiệp vậy. rồi. Và tới cuối tháng tính lương cũng phải nhớ một xô bao nhiêu tiền, khỏi phải. Thấy chưa Tóc Tiên, thấy chưa Tóc Tiên? Chính Cứ Em chỉ kêu có ra là thử cứ thách kêu thôi là mà. anh Việt Tú anh nhẹ nhàng, anh ấy âu yếm này kia. Một bồ Vừa giao rồi, năm. nói cái câu đấy khác gì nói với khán giả. Thôi tôi không nói nữa, là bạn ấy muốn nói khán giả là Tóc Tiên hay quên lời. Quý vị 2-0. 2-0 cho đội Lệ Văn Sâm. Trời ơi. Nhưng mà qua đây cũng phải thấy một điều là anh Sâm rất tiền hậu bất nhất, bởi vì ông đã cho điểm, ông có đòi sửa cái điểm. Bây giờ vấn đề điểm biết thứ nó đang rất là nhạy cảm. Dạ 2-1 à. Tôi là cái người mà không phải là tiền hậu bất nhất, mà tôi là người không bảo thủ. Dạ. Và tôi luôn luôn là muốn sửa cái gì mình sai, sửa Dạ vâng. sai, có chí tiến thủ. Đồng ý. Cái này là phản biện chứ không phải ghi điểm. Thưa quý vị, vẫn là 2-1 nha quý vị nhé. Dạ vâng. Nhưng mà cho cô hỏi là hồi nãy cô hỏi con số 73 mà sao nó hơi lâu hơn so với hai cái số 73 kia là vậy? con nhớ cái gì đó mà con hơi lâu vậy cô Tiên hỏi. Con trâu. Con trâu hả? 73. Em 73 đâu em? Kìa, con trâu đó. 73 là cái năm đấy là năm, đúng là năm Sửu, năm con trâu đấy. Thì cháu nhớ cái năm đấy là năm Sửu hay là vì cháu chỉ đơn giản cháu nghĩ đấy là con trâu thôi? Dạ về đã từ số 73 thành con trâu. 73 là con trâu. Cứ định mặc định như thế thôi. Chú là ví dụ nếu có số 57 là cháu sẽ nghĩ ngay con gà đúng không? Dạ. À hiểu rồi. 12 con giáp là cháu luôn luôn cháu đặt mặc định nó là những cái năm đấy là năm những con giáp đấy đúng không? Em nghĩ thưa anh Sâm là trong đó có nhiều con hơn 12. Vâng thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho cô bé Đan Nhi. Và một tràng pháo tay nữa cho tất cả các bạn của trường nội trú IVS. Xin cảm ơn các bạn đã tham gia cùng với chương trình. Xin cảm ơn. Thank you. Ở nhà đó con thân nhất là ai? Dạ thân nhất là em. Rồi con sống với ai? Dạ con sống với ông bà ngoại và cậu. Ai là cái người chỉ con cái bộ môn này? Dạ là cậu. Thế cậu có gửi gắm con một cái hoài bão gì của cậu làm mai mốt lớn lên sau này sẽ làm gì không? Dạ trở thành một người kinh doanh giỏi. Có thích kinh doanh hả? Dạ. Con định bán gì sau này? Dạ quần áo. Sao mình không nghĩ tới mình bán những cái ngon lành hơn như hột xoàn con hả? Để cho chú hỏi nè, giờ bố mẹ với con á là thường bao lâu gặp một lần? Dạ là 1 năm gặp 1 lần. Con nhớ bố mẹ không? Dạ có. Mỗi lần về gặp được bao lâu? Dạ khoảng 10 phút. Rồi mỗi lần gặp mẹ con với bố nói gì với con? Bố mẹ lại cố gắng học giỏi. Bố mẹ có mang quà gì về cho con không? Dạ có. Nếu như muốn một điều ước, con sẽ muốn gặp mẹ bao lâu một lần nè? Dạ 1 năm nhiều lần. Năm nhiều lần ha. Bây giờ con năn nỉ chú đi, chú thành bà Tiên, chú hóa mẹ con ra được. Thiệt mà. Tin không? Dạ không. Không. Nếu như bây giờ chú có thể hóa ra mẹ con thì con sẽ tặng chú cái gì? Và nếu như mà chú làm không được, chú sẽ mời con ăn 1 năm ở nhà hàng của chú. Còn nếu mà chú biến được mẹ con ra thì con sẽ tặng chú cái gì? Tặng chú chữ ký của con. Muốn gặp mẹ ha? Dạ.
cho con chỉ đừng vô cảm. Chú Thành chỉ có lời khuyên này với con thôi, là chú thấy là hiện nay cái cảm xúc của con á, con hơi bị đối xử với nó không có được đúng với nó lắm, tội nghiệp nó. Bây giờ buồn thôi, cứ để mình buồn, không sao đâu con. Lớn lên mình sẽ tự động mình biết cách chế ngự nó. Vui phải để mình vui nha, không có được vô cảm như vậy. Rồi sẽ có những người bạn họ đến họ chia sẻ với con, như chú chẳng hạn nha. Chú hy vọng là con sẽ trở thành một người thành công, và một người thành công luôn luôn là một người phải đi kèm với cảm xúc, vì cảm xúc nó sẽ dạy con cách thành công nha con gái nha. Dạ. Cười thật tươi cái nè, mình yeah nhau một cái có năng lượng coi. Yeah. Cái lứa tuổi 12, lứa tuổi dậy thì, lứa tuổi bắt đầu có những tâm tư tình cảm, giống như là một cái bước chuyển giao rất là lớn giữa một đứa trẻ trở thành một người trưởng thành hơn. Thì mong rằng là ba mẹ em sẽ có nhiều thời gian hơn dành cho em, để mà sau này không phải tiếc nuối về bất kỳ điều gì cả. Cháu đến đây với một mong muốn rất là trong sáng, là làm cho bố mẹ, cho gia đình của mình tự hào. Cháu đã làm được điều đó và cháu có quyền tự hào, vỗ ngực và nói rằng tôi đã làm được điều tôi muốn. Điều đó là hạnh phúc cháu. Chúc mừng cháu. Ngồi trong bóng tối, nhìn thời gian trôi dài, là tôi thế đấy, tôi từng như thế này. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng, khi ánh sáng chiếu vào tôi như ánh sao. Và bây giờ hãy xem điểm số của giám khảo Thành Nam dành tặng cho bạn Đan Nhi là bao nhiêu. ...54 điểm thưa quý vị. Không vượt qua 80 là điểm chuẩn của chương trình. Đan Nhi sẽ cần phải có thêm những cái sự rèn luyện và cái bản lĩnh thi đấu để có thể đáp ứng những cái tiêu chuẩn của siêu trí tuệ Việt Nam. Con đừng có buồn nha, tại vì hôm nay là con thấy là con đã làm cho rất nhiều người ở đây kinh ngạc rồi. So với những bạn ở đây thì mình chưa vào được vòng trong thôi, chứ so với tất cả những bạn còn lại chứ trong lớp không ai bằng con hết. Và dĩ nhiên sau một cái gì đó mà nó không được như ý muốn, sẽ có một món quà. Đó là một phần học bổng toàn phần trị giá 400 triệu đến từ Trung tâm Anh ngữ Apas Leaders dành tặng cho con, để con có thể học thiệt là giỏi. Và mời cái người mà khuyên chân thành nhất là chú Sâm lên tặng cái phần học bổng này cho con. Xin mời. Chú mong là con sẽ thành công thiệt là vang dội trong tương lai. Giỏi lắm, giỏi lắm. Xin cảm ơn nhà báo và lại Văn Sâm. Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù là không đi tiếp được vào vòng trong, nhưng mà chúng ta vẫn có thể tự hào và hoàn toàn có thể đồng cảm với một cô bé rất là nhỏ tuổi nhưng cực kỳ tài năng, và điều kiện gia đình hoàn toàn rất là khó khăn để có thể nuôi dưỡng một cái tài năng như thế này. Nhưng ngày hôm nay những gì bạn làm ra trên sân khấu là những điều nhiệm màu. Thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự có mặt của Đan Nhi. Cảm ơn chị đã xa xôi về đây để có mặt trong chương trình. Cảm ơn chị. Chúc hai mẹ con sẽ luôn luôn có được thật nhiều tình cảm với nhau nha. Rồi chúc con thành công. Thưa quý vị, Đan Nhi đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Như chúng ta đã biết là nón lá là biểu tượng của người Việt, và nó có cái gì đặc biệt, và nó mang đến được gì cho siêu trí tuệ Việt Nam. Tại sao nón lá lại liên quan đến trí tuệ? Chúng ta cùng nhau xem nhân vật kế tiếp sẽ mang đến những gì. Nếu tôi hỏi các bạn, khi nói về thành phố Huế, các bạn sẽ nghĩ về điều gì? Là sông Hương, núi Ngự, là cố đô của một vương triều trong lịch sử Việt Nam. Nhưng đối với tôi, Huế là một thành phố của những mộng mơ, của những nét văn hóa, của những con người lưu giữ truyền thống và sáng tạo ra những giá trị mới.
Xin chào khán giả, tôi tên là Võ Ngọc Hùng, hiện ở tại phường Kim Long, thành phố Huế. Cái nghề nghiệp hiện tại của tôi là làm chiếc nón xương lá bàn. Từ lúc hình thành cái ý tưởng thì thật sự là nửa năm sau mới làm được. Chọn lọc kỹ lưỡng hơn 30 loại lá, từ là môn, lá sơ kê, là mít mới tìm ra được cái lá bàn rừng. Đem về thí nghiệm khoảng 2 tháng sau, thành công được một chiếc lá. Vừa làm vừa học tập vừa rút kinh nghiệm để cho cái sản phẩm cho đến bây giờ. 1 tháng, 2 tháng chờ đợi hoài, chưa có ai mua. Chưa có một sự hâm mộ hay thích thú mọi người. Cho đến một ngày đó là gửi cái hình qua cho người có người đầu. Người có người đầu lại đưa cái hình đó lên mạng. Ngoài Hà Nội, ngay chính bữa đó là họ điền vào, họ đặt 1.000 chiếc lá. Trong khi đó 1 tháng mình chỉ làm mới được 15 chiếc thôi, không thể hơn được, quá chậm chạp. Làm một mình, hiện tại là có những đơn hàng từ 2 tháng cho đến 3 tháng người ta vẫn đợi. Thật sự là rất cảm ơn mọi người đã hâm mộ một cái sản phẩm mà từ tâm huyết đem đến, góp một phần nhỏ nhoi trong cái sản phẩm về du lịch của Huế. Có những cái sự trở ngại trong cái công việc nhưng mà vẫn được sự ủng hộ của những người trong gia đình. Rất tán thành với công việc, biết bao nhiêu thí nghiệm thất bại nhưng mà vẫn quyết tâm để làm cho đến bây giờ là cũng khá mãn nguyện. Từ cái lúc mà được cái lời mời của chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam, trong một tâm trạng khá lo lắng, không biết mình làm có được việc gì không. Những cái sáng tạo mình quá nhỏ bé so với mọi người, nhưng mà bằng cái quyết tâm, bằng cái tâm huyết, cho nên tôi đã làm được một việc cho chính cái đời tôi. Tôi đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam, dù có thất bại hay thế nào đi nữa thì tôi vẫn mong được một điều là đem hết tấm lòng của mình để cống hiến cho đất nước của mình. Và cũng mong muốn những người sau này trẻ hơn cố gắng tìm cái hướng đi đúng và làm thật tốt để mà cống hiến cho đất nước. Rất đẹp phải không thưa quý vị? Đẹp cả từ thành phẩm cho đến người tạo ra nó và cả câu chuyện cũng như cái ý nghĩa trong câu chuyện đó. Chúng tôi xin mời quý vị gặp gỡ nhân vật tiếp theo của Siêu trí tuệ Việt Nam, nghệ nhân Võ Ngọc Hùng. Chú Hùng ơi, chú có thể chia sẻ về chú một tí đi ạ. Xin mời chú. Xin chào MC, xin chào quý khán giả và ban giám khảo. Tôi tên là Võ Ngọc Hùng, sinh năm 1957 và đem tới đây cái cố gắng của tôi trong cuộc đời này. Thì cho con hỏi là làm sao để chú nghĩ là nó ra được cái màu trong suốt như vậy? Đây là thực sự qua khoảng 30 mấy cái thí nghiệm mới làm nó được một cái lá ra trong suốt. Thất bại rất nhiều lần, rất nhiều. Đến một ngày đó cầm cái lá lên trong suốt, thật sự rưng rưng được mắt. Con biết, con hiểu cái cảm giác đó. Mình miệt mài với một cái công trình mà cuối cùng nó thành công, mình vui lắm. Và tôi tin chắc là quý vị giám khảo cũng đang muốn biết là cái nón lá đó sau khi được làm thành thành phẩm nó ra như thế nào, và nó lại mang cái câu chuyện gì, thi thố như thế nào trong Siêu trí tuệ Việt Nam, phải không ạ? Mời quý vị cùng qua mục Phù thủy nón lá. 50 chiếc nón lá giống hệt nhau được sắp xếp ngẫu nhiên và đánh số thứ tự. Ban giám khảo sẽ lựa chọn một chiếc nón lá bất kỳ. Người khiêu chiến sẽ quan sát và sau đó đi tìm chính xác chiếc nón lá đó với con số tương ứng. Chính xác 2 trên 3 lần. Thử thách thành công. Vâng thưa quý vị, và đây là một chiếc lá bàn đã được tách màu. Mời quý vị cùng xem qua nhé. Dạ vâng.
hơi bị nghệ thuật đấy. Và nó nhẹ tên. Rất là dễ rách nha Tiên nha. Thế à? Mà thưa quý vị, chúng ta có thể nhìn được cả những cái gân lá ở trong này. Này. Vâng, em mời anh. Wow. Dạ vâng. Với một chiếc lá như thế này thì không biết là cái nón lá được làm xong thì nó sẽ ra làm sao chú ha? Có cái nón mẫu nào dư ngoài 50 cái này không? Hiện tại đang có một cái nón mẫu. Dạ. Mà đang có ý định để tặng cho vợ của Trần Thành là Herigon. Ủa có hả? Rồi có vụ này nữa hả chú? Ngon à, ngon à. Hey, ngon à. Ây cha. Oh my. Trời ơi. Quý vị ơi, có in hình vợ em trên này. Dạ cảm ơn chú nhiều. Dạ trời, đáng yêu quá thiệt, cái này là quý lắm luôn á. Cái này là đầu tiên ở Việt Nam đấy. Chú đừng nói chỉ đầu tiên, nghe nó không có đủ ý là duy nhất. Trời ơi, nó mới đúng nha. Cảm ơn chú. Thay mặt cho Harry Won, cảm ơn chú không xóm gì đó. Cảm ơn chú ạ. Mê quá. Khoảng bao lâu được một cái nón ạ? Từ lúc mà hái lá về. Dạ. Tức một cái lá từ trên rừng đem về cho đến khi mà ra một chiếc nón lá là khoảng 2 tháng. 2 tháng. Do cái giai đoạn phân hủy của nó lâu. Dạ. Mà một đợt thì không, vẫn gối đầu nhau vậy. Khoan hãng nói tới công dụng. Thế nhưng mà ít nhất về mặt nghệ thuật thì đây là một tác phẩm nghệ thuật. Và nó được làm bởi một cái nghệ nhân. Và ngoài cái khả năng của ông ấy ra, nó phải là một sự kiên trì kinh khủng. Tới cả chục năm trời mới có thể làm được. Như vậy thì để làm được 50 cái nón này để kịp thời lượng để mà tham gia chương trình, chắc chú cũng phải làm miệt mài chú nhỉ? Cũng khá, có nhiều bữa thức đến 2 giờ rưỡi sáng. Trời, thấy thương quá. Có hỏi chú thiệt nha, là cái động lực gì mà chú đến với chương trình vậy, con hỏi thiệt luôn á. Muốn đem một sản phẩm mà thấy được cái nỗ lực của mình và được mọi người công nhận. Chúng tôi trước khi đánh giá phần độ khó, mời quý vị giám khảo chơi một cái game này. Vẫn là anh Sâm và anh Tú ạ. Em sẽ mời lên sân khấu. Anh Sâm và anh Tú sẽ quan sát 10 chiếc lá mẫu này một lần. Và một lát nữa Tóc Tiên sẽ chọn đại một chiếc ở bất kỳ một vị trí nào. Và hy vọng là các anh tìm ra được chiếc lá ở vị trí đó. Thế thì phải xem kỹ rồi. Dạ vâng, chúng ta bắt đầu nha. Một tràng vỗ tay cho các vị giám khảo thưa quý vị. Mời anh Tú, anh về chiếc ghế thử thách. Xin mời em. Tôi nghĩ rằng là với người bình thường thì chuyện đấy có thể là khó. Nhưng mà tôi thì có một đặc trưng là bạn bè của tôi làm trong lĩnh vực mỹ nghệ khá là nhiều. Cho nên cái việc mà nhận diện những cái lá hay là những cái vật liệu để mà tạo tác là một phần của công việc bình thường vẫn hay trao đổi với nhau. Tóc Tiên, mời em lấy bất kỳ một chiếc lá ở vị trí nào cũng được. Em đưa cho anh Tú xem. Rồi, ok. Chúc anh Tú may mắn nha. Em mời anh. Anh trả lại em. Ok. Anh đừng xem nhé, anh Sâm che mắt lại đi anh Sâm. Rồi. Vị trí cũ đó em mau quên quá. Em mời anh Tú. Rồi. Anh chỉ em chỗ được. Anh cũng quên mất rồi. Có được nhấc lên không? Được, anh được. Thì anh nhấc lên anh xem đi. Từ từ nha. Cứ cẩn thận, không điều vội. Thời gian không giới hạn. Có ai đục thêm lỗ to ở trên lá hơn không? Này. Tại vì tôi có một anh bạn làm nghề khá gần với cả chú. Anh bạn tôi làm nghề điêu khắc. Cái đấy là anh lấy cái lá của cái cây xì gà và anh ấy khảm vào cái hộp sơn mài để cho người ta đựng cái điếu thuốc xì gà, nó giữ được mùi lâu mà nó có tính trang trí cao. Cho nên là tôi hàng ngày tôi phải ngồi tôi lọc lá với cả anh ấy. Cho nên là tôi cũng có tí kinh nghiệm về kiểu lá liếc các thứ.
Em mời anh Sam lên ghế thách thức ạ. Đúng không? Nhưng mà nó đúng là tiền của đúng không? Dạ đúng. Đúng à? Đúng. Dạ vâng. Mà anh tưởng ở số kia mà. Nhưng mà đây đổi lại. Đây còn đổi lại nữa à? Anh sao có muốn xem lại lần nữa không? Có cho anh xem lại lần nữa. Ôi anh ơi, anh tham gia chương trình với em bao lâu rồi anh vẫn chưa biết được cái sự mà lọc lừa của em nữa hả? Tiên ơi, kiếm cái nào mà ít dấu hiệu Tiên ơi. Ê, trời ơi. Trời ơi, Trời ơi. Không sao, cứ cho anh coi. Em cứ cho anh coi. Em cho anh Sam xem. Đó. Bây giờ anh mới hiểu cái cảm giác đúng không? Là khi anh ngồi ghế MC của anh hỏi người ta, xong rồi anh trêu người ta, anh thấy không? Đấy, bây giờ anh tìm đi. Mời anh. Vỗ tay các bạn ơi. Xuất sắc, chúc mừng anh Sam. Anh đã sai. Anh đã sai. Đúng rồi. Đúng không? Đúng. Đúng rồi. Nó đúng là bởi vì nó là cái lá duy nhất nó có cái này. Tôi nhận cái này. Nó có cái này. Xuất sắc. Có cái vệt này. Dạ thưa quý vị, thật ra đây là một chiếc lá thì có quá nhiều đặc điểm để mình nhận dạng. Nhưng mà mình xếp nhiều lớp vào nhau như thế này thì khó. Dạ vâng. Đây thưa quý vị, nếu chúng ta làm như thế này thì sẽ rất là khó. Nhìn từng chiếc lá thì có thể phân biệt được, nhưng mà đúng là ghép 20 chiếc lá vào một chiếc nón lá thì nó lại là cần đòi rất là nhiều cái kinh nghiệm. Và 50 chiếc nón lá trên sân khấu được làm từ 1000 chiếc lá. Liệu người chơi của chúng ta có tìm được chiếc nón lá được lựa chọn hay không? Mời các vị giám khảo về chỗ và cho tôi biết điểm số đánh giá độ khó là bao nhiêu. Xin mời Tóc Tiên. Cái việc mà tiếp xúc với những chiếc lá đó là một cái công việc diễn ra hàng ngày, hàng giờ, hàng phút, hàng giây của chú Hùng rồi. Cho nên là nếu mà gọi là khó thì Tiên nghĩ là nó cũng không đủ cái độ khó để mà so sánh, để mà cạnh tranh với lại thi đấu với những thí sinh khác thôi. Xin mời nhà báo Lại Văn Sâm. Trước khi tôi cho điểm, tôi phải xin nói đôi điều. Tôi với anh cùng tuổi, nhưng mà anh làm được cái điều mà tôi nghĩ rằng không bao giờ tôi làm được. Cái sự kiên trì của anh, cái ý nghĩa mà anh mang lại cho Huế nói riêng và đất nước này nói chung, nó là quá lớn. Nếu như cho điểm về cái độ khó cái sản phẩm của anh làm ấy, kỳ công như thế nào và kiên trì như thế nào, thì tôi phải nói rằng điểm 5 chưa phải là điểm tối đa. Nó phải là điểm gấp đôi, điểm 10. Tôi nghĩ như thế. Nhưng mà ở đây ấy, chúng ta đang ở trong một cái chương trình mà chúng ta đang đưa ra cái thử thách, đánh giá cái mức độ khó của cái việc nhận biết những cái nón này thôi là 3 điểm. Xin mời anh Tú ạ. Wow, thực sự là Tiên nghĩ là Tiên khá là sốc về số điểm 2 mà anh Tú đưa ra. Sốc là sốc thế thôi, nhưng mà mình biết là anh Tú có cái quan điểm riêng của anh ấy. 2. Tôi nghĩ rằng là tôi hoàn toàn đồng ý với cả cái nhận định của anh Sâm. Nhưng mà chúng ta cũng phải dành mạnh một điều là đây là một cuộc thi mà tên gọi của nó vô hình chung là tạo ra những cái định nghĩa nó rất là khắt khe với không chỉ riêng tôi, với quan trọng nhất là người xem. Vì vậy là tôi thấy rằng là tôi phải có trách nhiệm làm rõ ràng cái việc đó. Dạ vâng, rất rõ ràng về quan điểm. Rõ ràng là cái sự công bằng cũng sẽ tạo ra động lực cho những cái người tham gia. Còn nếu mà cho một cái điểm thoáng thì tôi nghĩ là khó lòng đạt được mục đích, là đấy là tìm ra một biệt đội siêu trí tuệ của Việt Nam và đi thi với những đội rất là mạnh ở trên quốc tế. Thưa chú, cái điều này cũng không có làm cho mình cảm thấy lo lắng gì cả, đúng không chú? Tại vì đây là cuộc chơi. Còn cái này nó mới là tác phẩm và công trình. Dạ vâng.
cái điểm cao hay thấp thì thật sự không quan trọng đối với tôi. Đây là một chương trình mà tôi cố gắng tham gia bằng tâm huyết của mình cho mọi người công nhận. Hy vọng là chú sẽ làm cho họ thấy là cái điều này nó không hề đơn giản một tí nào, để chú chinh phục cái người cuối cùng là giám khảo khoa học. Tại vì anh ta mới là người đánh giá theo mức độ khoa học, để chúng ta có vượt qua được cái điểm 80 hay không. Và bây giờ xin mời chú bắt đầu phần ghi nhớ 50 cái nón lá. Xin mời. Người khiêu chiến được quyền quan sát một vòng trước khi chính thức bước vào thử thách. Ban giám khảo cũng tham gia vào quá trình quan sát thành phẩm là chiếc nón lá, thay vì chỉ là những chiếc lá rời rạc như ban đầu. Không, mình không chỉnh lại điểm. Trách nhiệm của thành viên ban giám khảo đấy là phải có một cái quan điểm rõ ràng, một cái tư duy rất là mạch lạc, và điều quan trọng nhất là phải bám sát những cái tiêu chí mà chương trình đặt ra, thay vì bị tác động bởi những cái yếu tố mang tính chất là ngoại cảnh. Tôi có đi qua và nhìn qua một loạt 50 cái nón ở trên sân khấu. Tôi vẫn thấy rằng có một số những cái đặc điểm giúp cho chúng ta có thể phân loại được một số chiếc nón. Đấy là gân của các cái chiếc lá. Có những nón thì là nó được thành lập bởi những cái chiếc lá to cho nên chỉ có 10 cái lá thôi. Nhưng mà có những cái chiếc nón thì được tạo thành bởi 13 hoặc là 14 cái lá khác nhau, cho nên sẽ có 14 cái gân lá, cũng có thể là tạo nên thêm những cái số liệu nhận dạng. Chú Hùng đã không mất quá nhiều thời gian để quan sát tất cả 50 chiếc nón lá. Điều này có dẫn đến sự đáng tiếc nào không? Hãy cùng nhau chờ đợi sau ít phút nữa nhé. Thưa quý vị, tốc độ kinh ngạc chỉ khoảng 3 phút. Tôi không biết sao chứ tôi thấy cái này nó không hề đơn giản. Thật sự, tại vì nãy nhìn cái lá nó khác, mà bây giờ nhìn cái nón nó khác quá. Những cái lá này nó quá na ná nhau, nên nó cực kỳ khó để mà dùng một cái hình tượng nào để mà ấn định lên nó. Em nghĩ là mỗi người đều có một cái quan điểm riêng, và mình đã đưa con số đó là mình phải chịu trách nhiệm với cái con số đó của mình, dù là đúng hay sai. Như vậy thì tất cả chúng ta sẽ dựa vào đánh giá cuối cùng của giám khảo khoa học Trần Thành Nam, và hy vọng là chú sẽ mang đến một phần thi ngoạn mục. Mời Tóc Tiên chọn cho anh một chiếc nón. Tại vì Tiên có quan sát một loạt á, thì dưới cái ánh sáng của trường quay á, thì có những chiếc nón lá, cái mật độ xếp lá nó dày đặc hơn so với những chiếc còn lại. Và cái số 11 hay 12, cả hai con số đều có mật độ xếp lá nó mỏng hơn và nó khó nhìn hơn, khó phân biệt hơn. Chính vì vậy mà Tiên đã quyết định là chọn con số 11. Mời chú xem ạ. Việc quan sát hàng loạt nhiều chi tiết với số lượng lớn đã phần nào làm ảnh hưởng đến thị lực của một người tuổi đã cao như chú Hùng. Liệu điều này có ảnh hưởng đến khả năng quan sát và tìm kiếm kết quả của chú trong thử thách hay không? Xong rồi. Xin cảm ơn chú. Ở độ tuổi từ 0 cho đến 6 tuổi,
như anh Nam nói là độ tuổi vàng để chúng ta hình thành nên những cái điều kỳ diệu của não bộ con người. Thì ở độ tuổi này tôi nghĩ rằng não chúng ta bắt đầu chậm lại. Và chú cũng không phải làm cái điều này từ nhỏ đến lớn, mà dạo gần đây chú mới nghiên cứu ra được cái công trình này. Thì chúng tôi nghĩ rằng cũng không phải là một điều đơn giản. Xin quý vị hãy lưu ý và mời chú. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt để cổ vũ tinh thần thưa quý vị. Cái việc này nó có thể so sánh với hai nghề, là cái nghề thử nước hoa, ngửi nước hoa, hai là nghề test rượu mù. Rõ ràng là chú Hùng tạo ra một cái sản phẩm mang tính chất trí tuệ, thì nhưng mà có lẽ là đối với anh Tú chưa cảm thấy đủ thuyết phục. Để tìm ra được một chiếc nón thật sự rất khó khăn, không như người ta tưởng là một cách dễ dàng mà để mà tìm ra được. Đây là phải nhìn nhận được toàn bộ xương gân lá nằm trên một chiếc nón đó, luôn luôn khác biệt với những chiếc nón khác, và mình cố gắng mình luyện tập rất nhiều ngày. Kể cả ông nhận ra ông sẽ không quyết định ngay. Chúng ta tiếp một lần nhé. Mời anh Nam ạ. Mời chú che mắt lại. Xin mời chú ạ. Đèn này nhìn khó chịu mắt dã man ấy. Cái tuổi tác của chú Hùng cũng là một cái điểm trở ngại đáng lưu tâm khi mà trong cái việc phải thể hiện cái khả năng trí nhớ của mình. Dạ xong rồi. Và xin mời chú. Xuất sắc. Thật tuyệt vời ở độ tuổi 62. Phim trường nghẹt thở. Rồi, chú cũng hồi hộp luôn đúng không chú? Quá hồi hộp. Quá hồi hộp. 2 đêm rồi mất ngủ. Trời. Sao vậy? Lo lắng quá. Trời đất ơi, thi thôi. Sợ mình vượt quá không nổi. Mặc dù thất bại hay thành công vẫn đi đến chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Xuất sắc. Cái điều này quá tuyệt vời phải không thưa quý vị? Tôi nghĩ là ekip sản xuất chương trình này và khán giả trong trường quay cũng như khán giả truyền hình
Một lần nữa phải cảm ơn anh vì sự xuất hiện của anh ở đây. Nó nâng ý nghĩa của chương trình lên rất là nhiều. Ở đây tôi nói tới ý nghĩa văn hóa, ý nghĩa giáo dục. Và những ý nghĩa đấy bây giờ thật là cần cho tất cả mọi người. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh rất nhiều. Vâng. Và cái ý nghĩa cao nhất thưa quý vị, đó là ý nghĩa của tinh thần. Ở cái độ tuổi này dám bước đến một cái sân chơi toàn là những bạn trẻ, thì thưa quý vị, nói thật sự ra đó là đã là một sự dũng cảm. Theo con nha, trí thông minh hay là trí tuệ vân vân, thì ngày nay khoa học của mình đã định nghĩa nó thoáng hơn rất nhiều, nó không còn cứng nhắc như xưa. Cái sự thông minh ngày nay nó là cái việc mà giải quyết một vấn đề và hoặc là tạo ra một cái sản phẩm nào đó, và cái sản phẩm đó nó có giá trị. Đối với những bạn trẻ như tụi con đây thì nó mang giá trị truyền cảm hứng rất là lớn. Và con không biết nói gì hơn, con chỉ xin phép nho nhỏ là được cho con được xin cái nón mà chú đang cầm về như là làm một món quà kỷ niệm, vì con chưa bao giờ có được một chiếc nón lá mà được làm bằng những chiếc lá bàn như vậy. Con xin được chúc mừng chú với phần thi vừa rồi ạ. Dạ. Rất cảm ơn lời nhận xét rất chân thành cùng với lời xin xỏ của Tóc Tiên. Thật sự và biết bao nhiêu năm mơ ước là được công nhận, được mọi người công nhận một sản phẩm trí tuệ của mình. Dạ vâng. Còn vấn đề mà tặng cho Tóc Tiên, một người mà hâm mộ những sản phẩm của mình ra như vậy mà tôi cũng tặng sao được. Đây là cái đó. Con xin phép chú. Ráng kiếm cái cớ nào đội cho live show kế tiếp coi. Mà anh thấy không, hôm nay là tự nhiên là em lại mặc một cái chiếc áo trắng như là áo dài luôn nè anh. Con cảm ơn chú. Cảm ơn chú rất là nhiều. Tôi đang cảm thấy hơi bối rối để đưa ra những cái lời bình luận như thế nào về mặt con tim. Thì đúng là tôi cũng hoàn toàn cảm thấy là ấn tượng và thuyết phục. Cái tiết mục này nó thể hiện cái năng lực là ghi nhớ, ở đây là ghi nhớ hình ảnh trong một cái khoảng thời gian ngắn. Khi mà chú đi và nhìn lại 50 chiếc nón lá, nó cũng kết hợp cả cái trí nhớ kinh nghiệm, vì là chú cũng đã là cái người làm ra những cái nón lá này và gửi những cái tình cảm của chú ở trong từng chiếc nón một. Chúng ta nhìn thấy rằng là cái ghi nhớ hình ảnh và cái tốc độ mà chú nhận lại ở cái lứa tuổi này, đấy là một điều làm cho nhiều người phải kinh ngạc. Nhưng mà chú đã minh chứng cho mọi người thấy rằng là bộ não của chúng ta thần kỳ. Một là chúng ta dùng nó, hai là chúng ta mất nó. Nếu chú may mắn có mặt trong Đài Gia đình siêu trí tuệ Việt Nam thì thật sự đó là một điều hãnh diện cho Việt Nam chúng ta, là bởi vì trí tuệ của chúng ta không giới hạn tuổi tác. Trí tuệ chúng ta ở bất cứ nơi đâu và ở với bất cứ người nào. Xin cảm ơn. Vâng, thưa quý vị, và chúng ta hãy xem đó là số điểm bao nhiêu. Xin mời. Không vượt qua 80 điểm thưa quý vị. Đúng là tiết mục này về mặt cảm xúc tôi có những cái điểm số mà thuộc về cảm xúc, nhưng mà ở cương vị là giám khảo khoa học, tôi bắt buộc vẫn phải so sánh nó trên một cái thang chuẩn. Và sẽ hơi bất công cho chú vì những tài năng mà đến với siêu trí tuệ Việt Nam có thể là trẻ tuổi hơn, đang ở giai đoạn sung sức hơn. Cháu chỉ muốn nói rằng là điểm số không quyết định tất cả. Chú ngày hôm nay là tấm gương, là thần tượng của rất nhiều bạn trẻ. Thưa quý vị, và một lần nữa tôi phải khẳng định với quý vị, nghệ nhân Võ Ngọc Hùng mặc dù chưa là một thành viên của Đài Gia đình siêu trí tuệ Việt Nam, nhưng ở một góc độ nào đó có mặt ở ngày hôm nay, ông cũng là một siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, ngày hôm nay đến với trường quay có vợ của chú cũng có đến với chương trình. Xin mời cô lên sân khấu ạ. Thưa quý vị, cái áo dài này rất là đẹp. Là áo dài này là chính xác là vợ của chú Hùng vẽ. Còn hai người con gái là cũng là hai họa sĩ. Như vậy là cả gia đình đều làm nghệ thuật luôn ạ? Riêng cô thì cô không phải là một họa sĩ mà cô thích vẽ và cô tự tìm hiểu
rồi cô vẽ bằng những cái cảm xúc của mình, và rồi cô cho con cô không có bằng cấp gì hết. Trời, nhưng mà con thấy cô vẽ đẹp quá. Và vì hồi nữa là giải phóng là rất là khó khăn thì cũng không học tiếp được, cho nên sau này là cô với chú là muốn cho con mình có được một cái bằng cấp về mỹ thuật á, thì cho hai đứa con học đại học mỹ thuật. Thưa cô chia sẻ một tí với mình đi ạ. Xin chào ban giám khảo, xin chào quý khán giả. Tôi tên là Lê Thị Kỳ Ngộ. Tôi năm nay là 62 tuổi, đồng tuổi với chồng của tôi. Trời, là hai người hồi xưa là quý nhau vì mến tài nhau hay là hai người cùng học một lớp sư phạm ra? Ôi là nhà giáo. Wow. Chúng tôi cùng học một khóa sư phạm năm 76 khi mới giải phóng xong. Lúc đó 19 tuổi thì một người là lên rừng, một người xuống biển. Tức là chú là lên dãy Nam Đông, còn cô thì về Phú Thứ, tức là cái vùng biển. Sau một năm thì chú bỏ nghề, thì chú bỏ trước và chú về chú làm đủ nghề. Còn cô thì gắng được 11 năm. Hồi xưa chú cơ cực lắm hả? Chú đã đi xe ôm. Dạ. Tại Sài Gòn này chú đã đi bán vé số. Rồi tại chợ Cầu Muối cũng bóc dưa hấu quăng lên xe tải. Dạ. Vừa quăng lên vừa ngủ. Rất nhiều nghề. Nó khoảng mất bao nhiêu năm cơ cực đó? Rất nhiều. Sau này thì hơi ổn định chút là về vẽ tránh gì gió. Nhưng mà thật sự đó mức độ nghệ thuật cũng không cao. Chỉ là hàng để bán cho khách du lịch nhỏ thôi. Còn bây giờ là chú có cửa hàng chưa? Chưa. Nhưng chú bán ở đâu? Đến muốn gặp chú thì để mua mấy cái này thì mình gặp ở đâu? Là 36 trên 13 Kim Long, thành phố Huế. Dạ. Và không mở showroom bởi vì khả năng mở showroom cũng không được. Mà thật sự thì khách du lịch họ đến bây giờ người ta cũng biết. Dạ. Cái phố Kim Long là sau chương trình này nó đông nghẹt người. Chắc chắn là như vậy. Dạ chú cho con bạn phép hỏi chú là chú có ý định là truyền nghề lại cho con cái hay là cho bất kỳ ai trên với cái nghề này? Thật sự cái vấn đề mà truyền nghề thì ngay chính cái tấm của mình hoặc là cái kiên nhẫn của mình để tìm ra được cái này. Nhưng mà người ta thấy đôi lúc người ta không thấy giá trị của nó, hoặc là người ta không đủ kiên nhẫn, thì từ ông thầy cho tới học trò chưa chắc đã hợp nhau để truyền. Đúng rồi, phải tìm được cái thú vị, để cảm được cái giá trị của nó, và phải kiên nhẫn với nó thì mới có thể học được. Con hy vọng một ngày nào đó chú cũng sẽ truyền lại cho một lớp thế hệ sau này để họ gìn giữ được những cái giá trị văn hóa của Việt Nam rất là đáng ngưỡng mộ này. Và thưa quý vị, một lần nữa một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự có mặt giá trị của nghệ nhân Ngọc Hùng cùng với vợ đến với chương trình ngày hôm nay. Một tràng pháo tay thật to được không ạ? Và xin mời quý vị giám khảo cùng lên sân khấu để chia sẻ với họ. Thưa quý vị, chúng ta đang theo dõi Siêu Trí Tuệ Việt Nam, chương trình do DID TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 Channel. Và thưa quý vị, chương trình xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến đơn vị tài trợ chính, đó là nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Cũng như đơn vị đồng tài trợ, Trung tâm Anh ngữ Apex Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi, và xin được cảm ơn tất cả những vị giám khảo cũng như là những người chơi đến với Siêu Trí Tuệ lần này. Và hẹn gặp lại lần sau cùng với Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Ai là số 1? Nơi đôi mắt có thể đánh lừa cả lý trí. Động vật nào có năm sinh sống nhiều nhất? Ai có thâm niên làm đồ ăn lâu nhất? Bé nào khỏe nhất? Và nhiều câu hỏi khó có đáp án khác. Ai là số 1? 2, 3, 4, 5. 3 giây còn lại nhé. Chị số 5 lên số 4. Không, không. Đừng bị điều hối.
Sơn, tụi em muốn đổi chị Thanh Hương với chị Bích Nguyệt lại với nhau à? Tại sao vậy? Ít nhất mình được 10 triệu anh. Bobby cuối cùng đi anh. Không, Bobby là con rùa trẻ nhất ở đây. 3, 2, 1. Không thể nào có cái gì được. Cùng mèo ở đây. Không, con chó nó già lắm anh ơi. Con chó không về già được. Quang Thương á, anh hãy nghe em đi. Anh hãy nghe em đi. Em bị lừa rồi. Ai là số 1 20 giờ Chủ nhật trên kênh HTV2 V-Channel. Trong tập tiếp theo, tại sân khấu này, dám khác biệt, dám làm điều phi thường, đủ đam mê, đủ lòng quyết tâm. Họ là biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. những tài năng không đợi tuổi. Chúng ta có 400 từ bao gồm 10 ngôn ngữ khác nhau. Chúng tôi chia đôi cái từ đó ra. Bạn nhỏ này tìm trong 800 cái mảnh ghép đó để lắp được 6 từ trong 40 cái bộ đề. cố lên, yes. Sự thấu thị phá vỡ quy luật tự nhiên là bạn sẽ tìm ra tờ giấy A4 trong 200 tờ giấy A4 trắng tinh như vậy. Dạ. Tôi bắt đầu nổi da gà. một kỳ tích tạo nên đẳng cấp. Và bạn tính toán làm sao để tìm ra được cái giao điểm là cái con số mà chúng ta cho trong 1380 con số này. Đâu là giới hạn của họ? Em xin chốt No. Thưa quý vị, thành công! Tất cả sẽ có trong chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V-Channel. Nước ta lực combat hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn.